Ngay khi Mã Viên Lâm đồng ý về hôn sự giữa anh Cốc và Hoa Mộng Từ, thì Mã Ngân Linh liền nghiêm túc nói, cậu trai trẻ, đừng vội mừng quá sớm. Ta vẫn chưa truyền dạy hết các bí thuật của dòng họ Âm Dương Tẩu Mã cho Mộng Từ, thế này nhé, hãy cho ta 2 năm. Khi ta đã dạy hết những bí thuật của dòng họ Âm Dương Tẩu Mã cho Mộng Từ, thì khi đó cậu hãy đến đón nó về nhà, thế nào? Tất nhiên, trong 2 năm này, cậu có thể đến thăm nó bất cứ lúc nào, nó cũng có thể đến tìm cậu. Dù sao, ta cũng đã đồng ý hôn sự này, nên sẽ không can thiệp vào việc qua lại giữa hai đứa. Hoa Mộng Từ và Cốc Hạo Nhiên nhìn nhau, đầy tình cảm sâu sắc. Sau sự việc này, tình cảm giữa họ càng tiến thêm một bước. Dù sao thì, đàn ông dám liều mạng vì mình thật không nhiều, mà đây lại là vì sư phụ của mình. Hơn nữa, nói đến Hoa Mộng Từ, sau khi học được tất cả các bí thuật của dòng họ Âm Dương Tẩu Mã, sau này còn có thể truyền dạy cho con mình. Mã tiền bối, ta quyết định vậy nhé, 2 năm sau, ta sẽ mang 8 kiệu lớn đến rước Mộng Từ về nhà. Tôi nói mọi người, đừng chần chừ nữa, hãy mau trở về Yến Bắc đi, nếu chẳng may người của phái Côn Luân tìm đến, các người sẽ không rời đi được đâu. Cũng đúng, giờ chúng ta đều bị thương, nếu phái Côn Luân cho 2 trưởng lão xuống, thì chúng ta cũng không chống cự nổi. Sau đó, chúng tôi chào tạm biệt Mã Viên Lâm và mọi người, thẳng tiến đến sân bay Cách Nhĩ Mộc. Tối hôm đó, chúng tôi lên chuyến bay về Yến Bắc. Trên máy bay, thì đạo sĩ Lôi Thôi mới tỉnh lại và hỏi, chuyện gì vậy? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sao ta lại ở đây? Sau khi thần niệm tổ sư ra rời đi, thì tôi chẳng biết gì nữa. Sau đó tôi liền tóm tắt đơn giản những chuyện xảy ra sau đó cho đạo sĩ Lôi Thôi nghe. Nguyên không thực sự là báu vật của chúng ta, nếu không có lần thức tỉnh bất ngờ của cậu ấy, chúng ta chắc chắn đã bị Trần Tử Hách diệt gọn rồi. Ai mà không nghĩ vậy chứ? Ngô lão lục, này Ngô lão lục, lần này cậu hời nhất rồi đấy. Tinh nguyên của con đại yêu báo tuyết ở vùng hoang vu lại bị vợ cậu nuốt mất, còn công lực của Trần Tử Hách, cao thủ gần đạt cảnh giới địa tiên, cũng bị cậu hút sạch bằng huyết cầu. 2 vợ chồng cậu đúng là đại thắng. La lão lục, đừng nói tôi, cậu cũng không lỗ đâu. Chuyến đi Tây Bắc này, cô tiểu yêu nữ của giáo bại hỏa lại say đắm cậu, còn đưa cho cậu lệnh bài thánh hỏa, một vật quan trọng như vậy. Từ nay, chính là chàng rể lớn của giáo bại hỏa rồi còn gì nữa. Cậu cút đi. Tên này khi nghe tôi nhắc đến tiểu yêu nữ, mặt của lão đạo sĩ nhếch nhác trở nên khó coi ngay lập tức, chắc hắn lại bị kích động lần nữa. Lúc này, Nguyên Không ngồi thiền trên máy bay, dường như đang suy nghĩ điều gì đó. Nguyên Không, cậu đang nghĩ gì vậy? Ngô ca, tôi dường như nhớ ra một số chuyện. Rất lâu trước đây, tôi từng tu hành một mình trong ngôi chùa trên núi, 5 tháng trôi qua trong ánh đèn dầu và tượng Phật cổ. Có lẽ cậu nhớ ra kiếp tu hành nào đó của mình. Cậu là một cao tăng đã chuyển thế 8 lần. Lần thức tỉnh trước là công lực của kiếp thứ nhất, lần này thức tỉnh kiếp thứ hai. Mỗi lần thức tỉnh, công lực của cậu đều tăng lên đáng kể. Đừng bối rối, mọi thứ mới chỉ bắt đầu thôi. Khi tôi nói chuyện với Nguyên Không một lúc thì máy bay đã đến Yến Bắc. Sau đó tôi vừa xuống máy bay là đã liền gọi cho chú Hổ để đón chúng tôi. Chú Hổ vừa gặp tôi, đương nhiên rất vui vẻ. Thiếu gia, các cậu đi chuyến này gần 1 tháng rồi, làm tôi nhớ phát điên. Khách hàng tìm đến nhiều lắm, tôi còn nghĩ đến chuyện tự mình đi xem phong thủy giúp họ. Đó đều là những khoản tiền lớn đó. Chú Hổ, chú nhớ tôi hay nhớ tiền dưỡng già vậy? À, cái này thì cả hai, tất nhiên là cả hai chứ, nhưng vẫn nhớ thiếu gia và tiểu béo nhất. Mà sao cậu lại ra nông nỗi này, mặt mày trắng bệch hết cả rồi, để tôi về xào vài món bổ như thận heo, hàu sống, thêm ít hẹ cho cậu bồi bổ. Chú Hổ, chú đúng là người chú tốt của tôi. Sau đó, 7 người chúng tôi ngồi lên chiếc Lincoln đậu ở sân bay, trở về nhà. Nhưng ngay khi về đến nơi, Bát Gia nghe thấy động liền chạy ra ngay, nhìn thẳng vào lão đạo sĩ nhếch nhác. Ông nói, này, ngươi sao mà lại yếu ớt thế này, chắc lại dùng thuật thần đả của Mao Sơn nữa chứ gì. Tôi nói này, tổ sư của Mao Sơn nhà cậu, bận rộn thật đấy, 1 tháng mà bị cậu triệu hồi đến mấy lần. Cũng tại không còn cách nào khác, nếu không dùng thì bọn con chẳng giữ nổi cái mạng này. Ánh mắt của Bát Gia sau đó dừng lại trên tôi, ông không khỏi thốt lên, chà thằng nhóc giỏi thật, huyết cầu của cậu chắc chắn đã hút công lực của một cao thủ mạnh mẽ. Phải nói rằng Bát Gia đúng là người không gì không biết, chỉ liếc qua tôi một cái, ông đã biết tình trạng của huyết cầu như thế nào. Sau đó, tôi kể lại chuyện tiêu diệt cả nhà Trần Tử Hách cho Bát Gia nghe, nghe xong, Bát Gia lập tức im lặng, hồi lâu sau ông mới lên tiếng, ta biết ngay là sẽ có vấn đề mà, đám nhóc các cậu đúng là giỏi gây họa. Họ Trần ở Tây Bắc là một gia tộc sát thủ, danh tiếng của Trần Tử Hách ta cũng từng nghe qua. Đao pháp của hắn thuộc hàng nhất lưu, quả là một nhân vật ghê gớm, vậy mà lại bị mấy đứa nhóc các cậu dọn sạch. Bát Gia, chẳng lẽ chúng tôi đã gây họa lớn rồi ư? Không có gì nghiêm trọng đâu, người nhà họ Trần ở Tây Bắc có thể tung hoành, nhưng chắc chắn không dám đến Yến Bắc làm loạn. Có tôi và ông Trương đây, mọi việc sẽ ổn thôi. Bát Gia, còn một việc nữa, không biết ông có bảo vệ được con không? Nói thử ta nghe xem. Đó là chúng tôi đã đắc tội với phái Côn Luân. Các cậu đắc tội với phái Côn Luân thế nào? Họ là môn phái hàng đầu ở Tây Bắc mà. Năm đó thực lực của bọn họ có thể nói là ngang ngửa với phái Mao Sơn, có thể nói là tương đương 19-1-10. Sau đó, tôi kể lại với Bát Gia toàn bộ chuyện đã đắc tội với phái Côn Luân, chi tiết từng chút một. Thằng nhóc này, phiền to rồi. Khắp thiên hạ này, chỉ có mình cậu sở hữu loại thần thú công phu
Ngoài ra, cách dùng Hàn Băng Cửu Kiếm cũng chỉ có mình cậu biết. Chỉ cần người của phái Côn Luân điều tra, chắc chắn họ sẽ tìm ra cậu. Tiểu tử, ngươi cứ chờ bị mấy lão đạo sĩ phái Côn Luân đến xử lý ngươi đi. Bát gia, ông vừa nói sẽ giúp con cơ mà, ông không thể bỏ mặc con thế được. Nếu chỉ vì chuyện này, có lẽ người của phái Côn Luân sẽ nhắm một mắt, mở một mắt bỏ qua. Nhưng cậu đã nuốt hết tu vi của Trần Tử Hách, mà con trai cả của Trần Tử Hách lại là trưởng lão của phái Côn Luân, lúc đó chắc chắn sẽ xúi giục người của phái Côn Luân đến tìm cậu trả thù. Giờ thì hay rồi, cả thiên hạ đều biết trên người cậu có một luyện huyết cầu. Đúng chuẩn đại tà tu, chỉ riêng điều này, phái Côn Luân cũng đủ lý do để xử cậu. Nghe Bát gia nói vậy, tôi cũng thấy hơi sợ. Làm sao bây giờ? Bát gia nhất định phải cứu con. Tiểu tử, đợi ta đi tìm ông Trương, thương lượng một chút. Nói rồi, Bát gia liền bay về phòng bên cạnh. Mọi người nghe thế đều thấy có chút phiền phức, vội vàng vây lại. Này Ngô Lục lão, xem ra chuyện này thực sự khó giải quyết. Tôi cũng quên mất chuyện luyện huyết cầu. Bây giờ người phái Côn Luân đều nghĩ cậu là một đại tà tu. Ngày trước, khi chúng ta ở khu không người đã chơi đùa trưởng giáo của phái Côn Luân, họ chắc chắn sẽ không bỏ qua dễ dàng. Tiểu Kiệt, nếu không thì chúng ta không đi nữa. Nếu họ dám đến Yến Bắc, chúng ta sẽ chiến với họ. Không đi nữa, cứ ở đây, chờ người của phái Côn Luân đến tận cửa, thì chúng ta sẽ đón tiếp họ một cách đàng hoàng. Chuyện này chắc không nghiêm trọng như mọi người nghĩ đâu. Đây là Yến Bắc mà, không môn phái nào dám làm cản ở đây đâu. Nếu người của phái Côn Luân thực sự tìm đến, mọi người ở đây cũng không giúp ích được gì nhiều, vì chỉ dựa vào vài người chúng ta thì không thể đánh lại họ được. Vẫn phải nhờ Bát gia nghĩ cách cho chúng ta. Tóm lại, đừng sợ, chuyện này là do tất cả chúng ta gây ra, không thể để cậu gánh một mình được. Sau khi ăn trưa xong, Bát gia bỗng nhiên bay tới, gọi tôi qua căn nhà bên cạnh. Tôi vội vàng đi qua sân bên cạnh, vào đến nơi thì thấy vẻ mặt nghiêm nghị của ông Trương. Ông Trương, ông tìm con ạ? Chuyện lần này con gặp phải ở Đại Tây Bắc, ta đều nghe Bát gia nói rồi. Lần này con gây họa không nhỏ đâu, gan cũng to quá đấy. Hơn nữa còn tiếp xúc với người của Bái Hỏa giáo nữa. Ông Trương, là thế này, lần trước khi chúng con đi tìm Ma Nham Quả, đã đối đầu với người của Bái Hỏa giáo, đánh bại 3 trong 5 tôn giả của họ. Lần này ở Đại Tây Bắc, người của Bái Hỏa giáo tìm chúng con trả thù, nhưng bất ngờ thành bạn luôn. Chúng con cũng vì cứu người của Bái Hỏa giáo mà kết thù với phái Côn Lôn. Thằng nhóc này có phải ăn no rảnh rỗi không? Bái Hỏa giáo là tà giáo, họ với phái Côn Lôn luôn như nước với lửa. Các con lại giúp người của Bái Hỏa giáo đối phó với người của phái Côn Lôn, còn dùng để luyện huyết cầu nữa. Người của phái Côn Lôn không muốn tìm các con gây chuyện cũng khó. Ông Trương, trong Bái Hỏa giáo cũng không phải ai cũng là người xấu. Hơn nữa, họ hình như cũng không làm việc gì quá ác độc cả. Đừng nói nữa, con nghĩ chuyện này phải làm thế nào? Con cũng không biết làm sao nữa. Ông Trương, ông phải nghĩ cách giúp con đi. Ông cũng là người nhìn con lớn lên từ nhỏ mà, không thể thấy chết không cứu được. Thằng nhóc này, để ta nói rõ cho con biết. Chuyện con dùng huyết cầu với bất kỳ môn phái nào cũng đều không thể chấp nhận được. Trước kia đó là vì mấy chuyện nhỏ nên không ai để ý đến con. Bây giờ con đã đắc tội với phái Côn Lôn, chuyện này không còn đơn giản nữa. Muốn sống thì chỉ có một cách, nếu không, ngay cả sư phụ con trở về cũng không giúp được. Tiểu Kiệt, giờ không còn cách nào khác, muốn sống thì ta chỉ có thể tạo cho con một thân phận thuộc tổ điều tra đặc biệt. Ta đã thông báo với Đường Thiếu Ninh rồi, ngày mai sẽ làm cho con một giấy chứng nhận của tổ điều tra đặc biệt, con mang theo bên người. Lúc đó, nếu gặp người của phái Côn Lôn, hãy đưa giấy chứng nhận ra cho họ xem. Nếu là người của tổ điều tra đặc biệt thì họ không đủ gan để động đến con đâu. Với giấy chứng nhận này, có phải sau này con sẽ phải làm việc cho tổ điều tra đặc biệt không? Con không quen đâu, con quen sống tự do rồi, không chịu được ràng buộc. Thằng nhóc thối, bây giờ còn muốn thương lượng với ta sao? Đây là để cứu mạng con, mà con còn lắm lời nữa. Giấy chứng nhận này là bùa hộ mệnh của con, không môn phái nào dám động đến con dễ dàng. Con còn nhớ Thạch Giang Tùng không? Ông ta là người từng động vào tổ điều tra đặc biệt và phải sống những ngày tháng lẩn trốn suốt bao năm. Con là người của quốc gia, phái Côn Lôn cũng không dễ dàng lấy mạng con được. Con hiểu rồi, ý ông là con chỉ cần mang giấy chứng nhận theo là được, không cần làm việc đúng không? Con nghĩ hay nhỉ? Nếu Đường thúc của con nhờ con giúp việc thì con vẫn phải đi, không được mặc cả. Ông Trương, nếu phái Côn Lôn thật sự sẽ đến tìm con thì sao ạ? Không sao cả, người có tu vi cao nhất của phái Côn Lôn là Hoàng Diệp chân nhân, nghe nói ông ta đã bế quan nhiều năm rồi. Giang hồ đã lâu không còn nghe thấy tin tức gì về ông ta, chỉ cần Hoàng Diệp chân nhân không đến thì bất cứ ai đến Yến Bắc cũng không làm gì được. Trước tiên bọn họ phải vượt qua được ta và Bát gia của con trước đã. Cảm ơn ông Trương, có lời ông nói, con yên tâm nhiều rồi, giờ thì lượn đi, không có việc gì thì đừng đến làm phiền ta. Dạ, con lượn ngay đây. Nói xong, tôi vội vàng chạy về sân, tôi kể lại cho các anh em cách bảo mệnh mà ông Trương chỉ cho. Nghe xong, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm, có được thân phận của tổ điều tra đặc biệt, sau này đi lại trong giang hồ cũng thuận tiện hơn nhiều. Tuy nhiên,
mọi người vẫn chưa vội rời đi, vì vết thương của mọi người vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Chúng tôi quyết định ở lại tứ hợp viện thêm vài ngày. Mấy ngày này, tôi dành thời gian ngồi thiền, tiêu hóa nội lực từ huyết cầu. Tôi mơ hồ cảm thấy rằng nếu có thể tiêu hóa được phần nội lực của chân tử hạc mà huyết cầu đã nuốt, rất có khả năng tôi sẽ đột phá tầng thứ 3 của Huyền Chân Ngộ Nguyên Công. Nhưng môn nội công tâm pháp này càng về sau càng khó khăn hơn. Từ tầng 3 muốn đột phá lên tầng 4, ít nhất phải nuốt nội lực của 2 hoặc 3 cao thủ cỡ như Trần Tử Hạc mới có thể đạt được. Thật không thể tưởng tượng nổi, sư phụ tôi, ông già đó, làm thế nào mà đột phá được tầng 9. Đúng lúc này, trong sân vang lên tiếng chửi mắng của Đường Thúc. Tiểu Kiệt đâu, ra đây cho ta. Đường Thúc, ngài tới rồi đó à? Tiểu Kiệt, cậu ghê gớm quá nhỉ. Hôm qua ông Trương đã bảo cậu đến tìm ta, vậy mà còn để ta tự mang thứ này đến cho cậu. Con cũng đang định đi ngay đây, không ngờ Thúc đã đến rồi. May mà tôi lanh trí, vội vàng bịa ra một lời nói dối. Nghe tôi nói vậy, Đường Thượng Ninh lấy từ trên người ra một cuốn sổ nhỏ màu đỏ và đưa cho tôi. Cầm lấy, đây là giấy chứng nhận của cậu, từ giờ cậu sẽ làm việc dưới quyền của ta. Phó tổ trưởng tổ 1 của tổ điều tra đặc biệt Yến Bắc, Ngô Kiệt. Cái gì đây? Ông Trương nói để con treo một chức danh nhàn rỗi ở tổ điều tra, không cần phải đi làm mà. Sao ngài lại cho con làm tổ trưởng? Sao? Không muốn làm quan à? Không phải là không muốn, mà là con không muốn làm. Các nhiệm vụ không mấy quan trọng ở tổ đặc điều, con còn phải giúp chú Hổ kiếm tiền dưỡng lão nữa. Cậu mà kiếm tiền dưỡng lão cái gì chứ? Tiền cậu kiếm chẳng phải cuối cùng cũng bị sư phụ cậu vét sạch sao? Thà theo tôi làm vẫn hơn. Lời của Đường Thượng Ninh thật sự quá cay nghiệt. Nghe ta nói đây là điều ông cụ Trương đặc biệt dặn dò. Nếu cậu chỉ là một nhân viên bình thường của tổ đặc điều, người khác chưa chắc đã để ý đến cậu, nhưng cái chức tổ trưởng tổ đặc điều Yến Bắc này quả thực không phải tầm thường. Dù sao Yến Bắc cũng là vùng đất đầy gai góc, thân phận tổ trưởng này cũng rất quan trọng. Có được thân phận này, cậu có thể điều động người từ các tổ đặc điều khắp Hoa Hạ. Nghe Đường Thiếu Ninh nói như vậy, tôi liền cười hớn hở. Sau khi cảm ơn rối rít, sau đó Đường Thiếu Ninh liền rời đi. Rất nhanh, một tuần đã trôi qua, nhưng dường như người của phái Côn Luân vẫn chưa tìm đến. Thấy vậy, mọi người liền lần lượt cáo từ, dặn dò tôi nếu có việc thì liên hệ ngay. Đợi mọi người đi hết, chú Hổ vội vàng liên hệ khách hàng đến nhà, nói rằng có một mối làm ăn lớn. Chẳng mấy chốc, một người đàn ông bước vào. Tôi mở thiên nhãn nhìn qua, cảm thấy trên người đàn ông này có chút âm khí, có lẽ là bị nhiễm từ người khác. Thiếu gia, đây là ông chủ Kỷ, đặc biệt từ Kim Môn đến đây. Ông ấy đã đến đây một lần từ hơn 10 ngày trước rồi. Khi đó cậu không có nhà, chuyện của ông ấy khá gấp, nên tôi gọi ông ấy đến đây. Cậu chủ Ngô, tôi được ông chủ Hồ giới thiệu đến đây. Nghe nói cậu chủ Ngô trẻ tuổi tài cao, rất có năng lực. Đây đã là lần thứ 2 tôi đến rồi. Ông chủ Kỷ, tôi thấy sắc mặt của cha mẹ ông có phần u ám, chắc là sức khỏe của cha mẹ ông có vấn đề đúng không? Rất có khả năng là cha của ông. Cậu chủ Ngô, cậu thật là thần kỳ, vừa mới gặp mặt, cậu đã biết vấn đề của tôi là gì. Đúng vậy, chính là cha tôi có vấn đề, bây giờ cảm giác như ông ấy sắp không qua khỏi rồi, đang chờ cậu cứu mạng đây. Cụ thể là cha ông xảy ra chuyện gì? Là như thế này cậu chủ Ngô, nhà tôi không phải ở Kim Môn, mà là trấn Song Diêu, không xa Cẩm Môn lắm. Tôi vốn cũng là người nông thôn từ nhỏ, sau này, do học hành tốt nên thi đỗ đại học trọng điểm. Sau khi tốt nghiệp, tôi dần dấn thân vào kinh doanh và phát tài. Ban đầu, tôi đưa cha già đến sống ở biệt thự tại Cẩm Môn, nhưng cha già vẫn luôn muốn trở về quê cũ, để sống cuộc đời nuôi gà trồng rau. Chuyện xảy ra là trên đường đưa cha già về quê cũ. Theo lời cha già kể lại, ngày hôm đó ông về tới thị trấn, lên một chiếc xe buýt, nhưng sau khi lên xe, ông cảm thấy có gì đó không ổn. Trong xe, ngoài tài xế ra thì chỉ có một mình ông. Hơn nữa, càng đi thì bên ngoài càng trở nên xa lạ, đáng sợ hơn là cha già nói rằng tài xế dường như rất nóng, cả người đầy nước. Nước không ngừng nhỏ xuống trong xe. Sau đó, cha tôi cảm thấy rất khó chịu, muốn xuống xe, nhưng tài xế không có ý định dừng xe. Hơn nữa, lúc này, cha già phát hiện trong xe đột nhiên đầy người. Ngay lập tức, cha tôi sợ quá mà ngất đi. Sau đó, khi tôi quay lại tìm ông, thì phát hiện ông ngất xỉu bên vệ đường. May mà tôi kịp đưa ông vào bệnh viện và giữ được mạng sống. Nhưng từ đó về sau, sức khỏe của cha ngày một yếu đi. Trước đó, tôi cũng đã mời 2 thầy Pháp tới xem. Họ nói rằng cha tôi bị trúng tà, nhưng dù họ dán bùa hay trừ tà, cũng đều không có tác dụng. Không còn cách nào, tôi mới nghe ngóng đến chỗ cậu Ngô đây. Nghe lời ông chủ Kỷ kể lại, tôi gật đầu, nói rằng xem tình hình này, có lẽ đã đụng phải thứ gì đó không sạch sẽ. Vậy cha ông hiện đang ở đâu? Tôi có thể đi cùng ông tới xem thử. Ngay lập tức, tôi dẫn chú Hổ và Tiểu Béo cùng nhau tới Cẩm Môn. Khi vừa đến phòng của cha ông chủ Kỷ, thì tôi thấy trên người ông nằm trên giường, phủ một lớp âm khí dày đặc, còn có một luồng khí lạnh lẽo của ma quỷ. Lúc này, Tiểu Béo cũng nhìn thoáng qua và nói, Tiểu Kiệt, e rằng người này không còn sống được lâu, âm khí trên người rất nặng. Chuyên nghiệp đấy, Tiểu Béo, hay là cậu ra tay đi, tôi không biết làm mấy cái này đâu, vẫn là cậu làm đi, sư phụ tôi chưa từng dạy tôi về mấy thứ này. Ngay lập tức, tôi đặt con dấu thiên cương lên đầu của ông cụ Kỷ, sau đó, tôi dán thêm 2 lá bùa tăng dương khí. Ông chủ, nếu không có gì bất ngờ, thì khoảng nửa tiếng nữa ông cụ sẽ tỉnh lại. Khi ông cụ tỉnh, hãy cho ông ăn chút gì đó, sau này sức khỏe sẽ dần hồi phục. Sau khoảng nửa tiếng, ông cụ nhanh chóng tỉnh lại, tôi liền bảo ông chủ Kỷ đưa ông cụ đi ăn chút gì đó. Cậu Ngô,
cậu thật là thần kỳ, không ngờ lại chữa khỏi cho cha tôi nhanh đến vậy. Bây giờ tôi sẽ chuyển tiền ngay cho cậu. Sau này, tôi sẽ giới thiệu thêm nhiều khách hàng cho cậu, chuyện tiền bạc thì không cần vội, giờ cũng không còn sớm nữa. Trước đây, ông cụ có từng nói với ông về nơi ông gặp chiếc xe ma không? Nếu ông biết, thì bây giờ có thể dẫn chúng tôi qua đó. Trước đây, cha tôi có nói với tôi rồi, là trên con đường về quê cũ của tôi. Tôi thấy, chuyện của cha tôi cũng đã giải quyết xong gần hết rồi, thật sự cần phải đi không? Tôi hơi sợ, nếu không diệt trừ hết những con ma đó, thì ông cụ có thể lại bị quấy rầy lần nữa. Trừ khi ông đảm bảo cả đời ông cụ sẽ không về quê, cả đời không đi đường ban đêm, nếu ông không muốn đi thì cũng được, thôi được, đi thì đi. Ngay lập tức, chúng tôi đi cùng ông chủ Kỷ, ngồi lên chiếc xe sang của ông, đi trên con đường về quê của ông cụ Kỷ. Dựa vào thời gian tính toán, thì ông cụ gặp chiếc xe buýt ma vào khoảng 9 giờ tối. Bây giờ, thời gian cũng sắp đến, tôi bảo ông chủ Kỷ dừng xe bên đường, chúng tôi đứng bên lề đường, đợi chiếc xe ma, tôi cũng dán cho họ vài lá bùa che giấu, để che đi hơi thở của người sống. Chỉ cần chiếc xe buýt ma xuất hiện, tất cả chúng tôi đều có thể nhìn thấy. Ngay khi chúng tôi đã chờ đợi nửa tiếng đồng hồ, đột nhiên bên tai vang lên tiếng động cơ xe, chiếc xe ma đã đến. Bạn có biết vì sao không bao giờ được vẫy tay gọi một chiếc xe buýt không người vào nửa đêm không? Bởi vì đó có thể không phải là một chiếc xe dành cho người sống. Ngay khi tôi dẫn 3 người đến đoạn đường mà ông lão Kỷ đã nói, chẳng bao lâu sau, quả nhiên một chiếc xe buýt tiến về phía chúng tôi. Chú Hổ có chút sợ hãi nói, thiếu gia, vậy bây giờ chúng ta đều lên xe phải không? Chú và ông chủ Kỷ không cần lên đâu, chú ở đây bảo vệ ông chủ Kỷ, còn Tiểu Béo và tôi lên xe là được rồi. Tôi muốn xem chiếc xe ma này rốt cuộc là chuyện gì. Rất nhanh, chiếc xe buýt dừng lại trước mặt chúng tôi và Tiểu Béo tự nhiên bước lên xe. Lúc bước lên, tôi liếc nhìn người lái xe, đột nhiên có điều gì đó không đúng. Người lái xe lại là một cô gái mặc váy liền thân. Trước đó, ông lão Kỷ nói tài xế là một người đàn ông, chẳng lẽ lên nhầm xe rồi? Bỏ đi, trước tiên cứ xem thử xem sao. Sau đó, tôi và Tiểu Béo liền ngồi xuống phía sau. Ngồi trên xe không bao lâu, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ xe, giống như những gì ông lão Kỷ đã nói. Bên ngoài nhanh chóng xuất hiện sương mù, trắng xóa một màu, cách 10 mét đã không thể nhìn thấy gì. Tiếp theo sẽ xảy ra chuyện gì thì tôi cũng không biết, chỉ có thể chờ đợi mà quan sát. Xe tiếp tục tiến về phía trước, trong khoang xe ngày càng lạnh lẽo, nhưng chẳng bao lâu sau, trong khoang xe bỗng dưng xuất hiện rất nhiều người, nhưng họ dường như không nhìn thấy chúng tôi, chỉ bận rộn làm việc của họ. Xe vẫn tiếp tục tiến lên phía trước, bên ngoài cửa sổ đen kịt, sương mù dày đặc. Đột nhiên, một người đàn ông đứng dậy, đi thẳng về phía cô gái tài xế. Hắn nói, em gái, em có bạn trai chưa? Cô tài xế chỉ tập trung lái xe, không trả lời hắn. Này, tôi đang hỏi em đấy, tai của cô bị điếc à? Tôi đang lái xe, anh quay lại chỗ ngồi của anh đi. Nghe thấy câu này, người đàn ông kia càng giận dữ hơn, hắn bắt đầu động tay động chân với cô tài xế. Đột nhiên, cô tài xế đạp phanh mạnh, dừng xe lại hoàn toàn, không ngờ rằng người đàn ông kia còn có 2 đồng bọn, cả 3 bất ngờ lao vào tấn công cô tài xế. Tôi biết đây chắc chắn là bi kịch từng xảy ra trên chiếc xe buýt này, vì vậy tôi và Tiểu Béo chỉ im lặng quan sát. Sau đó có một thanh niên đứng ra ngăn cản, nhưng những người khác trên xe đều không dám động đậy. Trong khoang xe có rất nhiều người, nếu tất cả đồng lòng thì 3 người kia chắc chắn không thể làm gì, nhưng mọi người trên xe đều sợ 3 kẻ đó. Ngoài thanh niên kia thì chẳng ai muốn xen vào chuyện này. Sau đó, cô tài xế bị 3 kẻ đó lôi xuống xe. Ngay sau đó, tiếng hét thảm thiết vang lên, nhưng những người trên xe vẫn dửng dưng, không hề động lòng. Thanh niên kia định giúp cô tài xế, nhưng cậu ta nhanh chóng bị đánh bất tỉnh. Sau một lúc lâu, cô tài xế trở lại với quần áo xộc xệch. 3 kẻ kia và cả thanh niên vừa rồi đứng ra cũng quay lại xe, nhưng lúc này, cô tài xế quay sang thanh niên kia và nói một cách giận dữ, cút xuống, ngay bây giờ cút ngay xuống xe. Vừa rồi ở đây chỉ có tôi dám giúp cô, tại sao cô lại bảo tôi xuống? Tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Lúc này, những người trong xe lại bắt đầu bàn tán xôn xao. Thấy chưa, lúc nãy chúng ta không giúp cô ta là đúng rồi. Xem kìa, làm người tốt chẳng được gì cả. Sau khi thanh niên kia bất lực xuống xe, thì tôi bất chợt nhận ra ngay phía trước là một hồ chứa nước. Ngay giây phút đó, tôi chợt hiểu ra, cô tài xế này có lẽ muốn đưa tất cả hành khách lạnh lùng này cùng với 3 kẻ côn đồ kia xuống hồ nước. Lúc này, tôi và Tiểu Béo cũng đang ở trên chiếc xe ma này, tình hình sắp tới có thể sẽ rất nguy hiểm. Tôi vội nhắc Tiểu Béo chuẩn bị sẵn sàng. Rất nhanh chóng, chiếc xe lao thẳng xuống hồ chứa nước, chìm sâu xuống dưới đáy. Trong tình huống này, người bình thường gần như không thể sống sót. May mà tôi và Tiểu Béo đều là người tu luyện, có thể nín thở dưới nước trong vòng 1 giờ. Nhưng rất nhanh, tôi nhận ra có điều gì đó không ổn, bởi vì ngay cả tôi cũng bắt đầu cảm thấy khó thở. Sau đó tôi vội giơ tay chạm vào tấm bùa hộ thân trên người, nhưng khi chạm vào thì tôi liền phát hiện ra điều đáng sợ hơn, đó là tất cả hành khách trên xe đều biến mất, và kể cả cô tài xế cũng không còn thấy đâu. Khi tôi nhìn sang Tiểu Béo thì thấy mặt cậu ấy đỏ bừng vì nín thở, rõ ràng là Tiểu Béo cũng sắp không chịu nổi nữa rồi. Lập tức tôi nhận ra rằng mình và Tiểu Béo đã bị trúng chiêu và bị cuốn vào một ảo cảnh do những oan hồn trong chiếc xe ma tạo ra. Nghĩ đến đây, tôi lập tức chắp tay niệm chú kim cương bát quả trong người, cầu xin Phổ Hiền Pháp Thân giúp tôi phá giải. Khi niệm chú xong, tôi mở mắt ra thì ý thức cũng dần trở lại, nhưng khi mở mắt thì tôi phát hiện mình đang ngồi giữa một vùng hoang vu. Bên cạnh là Tiểu Béo vẫn đang nín thở,
mặt đỏ bừng, tôi vội lay cậu ấy tỉnh dậy. Xảy ra chuyện gì vậy, Tiểu Kiệt, chúng ta đang ở đâu thế này? Chúng ta đã trúng kế của đám oan hồn trong chiếc xe ma, chắc không xa nơi ông chủ Kỷ đang ở. Chúng ta phải nhanh chóng đi tìm ra họ, nếu không sẽ rất nguy hiểm. Sau đó tôi và Tiểu Béo nhanh chóng ra đến đường lớn, nhưng bốn phía tối đen như mực, hoàn toàn xa lạ. Trong chốc lát, chúng tôi không thể xác định hướng mà ông chủ Kỷ và chú hổ đang ở. Lúc này, gọi điện thoại cũng vô ích, vì chẳng có công trình hay dấu hiệu gì xung quanh. Thế thì ông chủ Kỷ và chú hổ cũng không thể tìm thấy chúng tôi. Lúc này, tôi vỗ vào bùa hộ thân, thả hồn ma Mỹ Linh và Tiểu Tiểu ra, nhờ họ tìm hướng của chú hổ giúp tôi. Nửa giờ sau, Mỹ Linh báo tin đã tìm thấy họ. Tôi liền kéo Tiểu Béo đi theo hướng đó. Lúc này tôi mới phát hiện, chiếc xe ma đã đưa chúng tôi đi xa hơn chục cây số. Vài phút sau, chúng tôi đã gặp lại chú hổ và ông chủ Kỷ. Tôi vội hỏi ông chủ Kỷ. Tôi hỏi ông một chuyện, có phải hơn chục năm trước từng xảy ra vụ xe khách lao xuống hồ không? Đúng là có chuyện như vậy. Hồi đó chuyện này còn ầm ĩ lắm. Nói rằng một chiếc xe buýt đầy người đã lao từ cầu xuống hồ, cả xe bị ngập nước và không ai sống sót. Cái hồ đó rất sâu. Hồ xảy ra vụ việc đó ở đâu? Ông chắc chắn cũng phải biết chứ. Giờ dẫn chúng tôi đến đó đi, trên đường tôi sẽ kể rõ nguyên nhân. Chúng tôi ngồi lên xe ông chủ Kỷ, đi tới hồ xảy ra vụ việc. Sau khoảng nửa giờ lái xe, chúng tôi đã tới gần hồ. Tối nay, tôi phải thu thập hết những oan hồn trong chiếc xe ma này, nếu không, sẽ còn có người gặp nạn và mất mạng. Sau đó tôi đi vòng quanh hồ một lượt và cũng để Mỹ Linh bảo vệ ông chủ Kỷ và chú hổ. Khi đến hồ tôi cùng Tiểu Béo xuống nước hành động. Hiện tại tôi không còn sợ những yêu ma dưới nước nữa, vì có sự trợ giúp của Tử Bạt và Cung Phu, hai vị vua dưới nước. Dù là ai tới thì cũng phải cúi đầu trước chúng. Khi tôi và Tiểu Béo lặn xuống sâu khoảng 20-30 mét, lúc này khi lấy la bàn ra, kim chỉ trên đó quay cuồng mạnh mẽ, thể hiện âm khí bao trùm khắp nơi. Điều này chứng tỏ rằng dưới hồ này, số lượng oan hồn vô cùng nhiều, thậm chí có thể nhìn thấy cả chiếc xe buýt kia. Dù tôi cảm thấy tự tin, nhưng cũng không dám chủ quan. Tôi biết rằng nếu oán khí của những oan hồn này tụ lại, sẽ rất mạnh mẽ. Hơn nữa, oán khí của cô tài xế đặc biệt mạnh, có thể tạo ra những ảo cảnh đáng sợ. Không chừng chiếc xe buýt trước mặt tôi chỉ là một ảo ảnh do cô tạo ra. Tôi lập tức mở thiên nhãn, ngay lập tức nhìn thấy bóng ma của đám oan hồn xung quanh chiếc xe buýt. Oán khí từ cô tài xế cực kỳ mạnh, điều khiển cả đám oan hồn lao về phía tôi. Ngay lập tức tôi vươn tay chạm vào bùa hộ thân, định thả Na Tỷ và những người khác ra, nhưng khi tôi sờ vào thắt lưng thì một điều bất ngờ đã xảy ra. Chết tiệt, tôi lại không thấy gì nữa cả. Trời vừa sáng giờ cũng không thấy đâu nữa. Quay đầu lại lần nữa thì ngay cả Tiểu Béo cũng biến mất không dấu vết, cả Tử Bạt cũng chẳng biết đã đi đâu. Lúc này tôi mới nhận ra, một lần nữa tôi đã bị oán khí đó kéo vào ảo giác. Phải nói rằng, oán khí của ma nữ này cùng với thủ thuật tạo ra ảo giác thực sự tuyệt diệu. Nếu mang theo cô ma nữ này để đấu với người khác thì cũng có thể đưa đối thủ vào ảo giác. Như vậy sẽ nâng cao đáng kể thực lực tổng thể của đội lão lục chúng tôi. Rất nhanh tôi đã tỉnh táo lại và không còn để ý đến những hồn ma đang lao vào tôi nữa, vì tôi biết tất cả chỉ là ảo giác. Nếu tôi càng sợ hãi thì càng không thể thoát khỏi ảo giác này. Sau đó tôi nhanh chóng tạo một ấn bất động minh vương, vừa niệm xong chú, tôi lập tức cảm thấy một luồng sức mạnh chạy nhanh trong cơ thể. Ngay sau đó tôi mở to mắt, tim đập nhanh thì thấy Tiểu Béo ở ngay bên cạnh tôi. Hai tay cậu ta đang cua loạn xạ, trông có vẻ cực kỳ căng thẳng. Thật không ngờ, dù đã mắc bẫy một lần nhưng chúng tôi vẫn vô thức rơi vào ảo cảnh. Sau đó tôi lại làm một phép nữa và đập mạnh vào đỉnh đầu của Tiểu Béo. Lập tức cả người Tiểu Béo run lên bần bật, rồi ngay sau đó mở to mắt, sợ hãi nhìn tôi. Vì ở dưới nước nên tôi không thể nói chuyện với cậu ấy, mà chỉ khẽ gật đầu rồi ra hiệu đừng sợ. Lúc này tôi thấy Tử Bạt đang đứng chắn trước chúng tôi và chiến đấu với những sinh vật bên cạnh. Miệng cậu ta còn không ngừng hò hét để làm tôi tỉnh lại. Cũng may mắn là tôi đã thả Tử Bạt ra trước, nếu không giờ này tôi và Tiểu Béo đã bị vây chặt rồi. Sau đó tôi lập tức thả tất cả các hồn ma trong thiên cương ấn ra ngoài, nhưng bất ngờ thay, tôi lại thấy Na Tỷ đột nhiên đứng yên tại chỗ, không hề nhúc nhích. Sự lạnh lùng đúng là lưỡi dao sắc bén nhất của nhân gian. Cả xe thờ ơ trước việc nữ tài xế bị sỉ nhục, khiến cô trong cơn oán hận đã lái xe đưa cả đoàn lao xuống hồ. Sau khi tôi và Tiểu Béo chìm xuống nước, thấy một xe đầy những oan hồn từ nhà ma, tôi lập tức thả Na Tỷ ra, nhưng đột nhiên chị ấy đứng yên bất động. Na Tỷ, chị sao vậy? Bọn chúng chỉ là lũ tiểu quỷ thôi mà. Sau này gặp hồn ma có trình độ kiểu này thì đừng gọi tôi ra. Trời đất, tôi còn cứ tưởng có điều gì bất ngờ nữa cơ. Đúng là Na Tỷ thực sự rất lạnh lùng. Sau đó, những yêu vật bên trong thiên cương ấn của tôi như thể đã 10 năm không được ăn. Họ cứ thấy ai là nuốt người đó. Nhưng đúng lúc này, có một điều bất ngờ đã xảy ra, vì tôi thấy Tiểu Tiểu đang ngày càng trôi xa khỏi chúng tôi, cảm giác gần như sắp khuất khỏi tầm mắt. Đúng lúc đó, từ dưới nước xuất hiện một luồng khí đỏ rực, nhanh chóng bao trùm lấy Tiểu Tiểu. Trong nháy mắt, Tiểu Tiểu đã bị luồng sát khí đỏ vây kín. Thấy cảnh này, tôi liền sững người, chắc chắn đó là nữ tài xế xuất hiện. Tôi và Tiểu Béo lập tức bơi về phía Tiểu Tiểu. Khi chúng tôi bơi tới chỗ đó, thì Na Tỷ cũng không còn giữ vẻ lạnh lùng trên gương mặt, nhanh chóng tiến lại gần luồng sát khí màu đỏ. Theo suy đoán của tôi, nữ tài xế chắc chắn không mạnh bằng Na Tỷ, chỉ cần Na Tỷ ra tay thì kẻ đó chắc chắn sẽ bị khuất phục. Ngay khi sắp tới gần luồng sát khí đỏ đó,
thì Tiểu Béo đột nhiên dừng lại, cậu ấy lơ lửng trong nước mà không hề nhúc nhích, đôi mắt cậu ấy đờ đẫn, nhìn chằm chằm vào luồng sát khí màu đỏ, không biết cậu ấy lại định làm trò gì. Ngay lúc đó, Tiểu Béo bất ngờ quay người, cầm búa tử kim, đập thẳng về phía đầu tôi. May mà tôi phản ứng nhanh, vội vàng né sang một bên. Khi nhìn lại đôi mắt của Tiểu Béo, tôi thấy chúng đã trở nên đỏ rực như máu, khuôn mặt cậu ấy cũng méo mó kỳ lạ. Hỏng rồi, Tiểu Béo lại trúng chiêu rồi, chắc chắn cậu ấy lại bị nữ tài xế kéo vào ảo giác lần nữa. Vì hiện tại chúng tôi đang ở trong nước nên không thể nói chuyện, và tôi cũng không dám làm tổn thương Tiểu Béo. Khi đang giằng co với Tiểu Béo, tôi nhìn thấy Na tỷ lập tức hóa thành một luồng sát khí tím đỏ, xông thẳng về phía nữ tài xế kia. Khi đại tỷ cũng tham gia vào, thì đôi mắt đỏ ngầu của Tiểu Béo dường như cũng yếu đi đôi chút, động tác cũng trở nên chậm lại. Thấy vậy, tôi nhanh chóng vỗ mạnh thiên cương lên lưng Tiểu Béo. Ngay lập tức, một luồng khí đỏ bị hút ra, ánh mắt đờ đẫn của Tiểu Béo lập tức tỉnh táo lại. Lúc này, Na tỷ bên kia bao trùm một luồng sáng đỏ và trôi nổi lên mặt nước. Tiểu Tiểu cũng không bị tổn thương gì và thoát ra. Thấy vậy, tôi kéo Tiểu Béo bơi lên mặt nước, để lại đám quỷ vật khác cho các yêu vật của tôi xử lý. Khi chúng tôi lên bờ, nhìn thấy nữ tài xế bị mái tóc đen của Na tỷ cuốn lại thành một cái kén, chạy đâu cho thoát. Thủy Quỷ, chạy mấy lần rồi, giờ thì ngươi có giỏi dậy múa tiếp đi ta xem, giờ thì ta sẽ tiễn ngươi một đoạn để được siêu thoát nhé. Na tỷ, dù gì thì cô ta cũng là kẻ đáng thương, đừng đánh đến nỗi cô ta tan biến thành tro bụi. Vì Na tỷ đã được dưỡng trong thiên cương ấn lâu như vậy nên oán niệm trên người càng lúc càng ít đi, giờ thì tỷ ấy đã trở nên hiền lành hơn rất nhiều. Có lẽ từ cô ta, Na tỷ nhìn thấy bóng dáng của chính mình nên mới làm vậy. Sau đó tôi bước tới, nhìn nữ tài xế kia và hỏi, bây giờ tôi cho cô hai lựa chọn, một là bị tôi đánh tan hồn phách, hai là giống như những quỷ vật khác ở trong pháp khí của tôi để chuộc lỗi, họ đều cần gột rửa, các ngươi cũng vậy. Tiểu Kiệt, tôi thấy cô ta không muốn theo anh, hay là tiêu diệt luôn đi, để sau này khỏi đi hại người khác. Tiểu Béo lắc lư cây búa tám mặt màu tím vàng trong tay, đứng bên cạnh phụ họa cùng tôi, cố tình đe dọa để nữ quỷ kia khuất phục. Tôi vẫn chưa biết tên cô là gì, nếu những chuyện của cô tôi đều đã thấy qua ảo tưởng. Tôi biết cô cũng là một người đáng thương, những quỷ vật trong pháp khí của tôi trước đây cũng gặp phải những chuyện tương tự như cô. Chỉ cần cô theo tôi làm nhiều việc thiện, xóa đi oán niệm trên người, đến lúc thích hợp tôi sẽ siêu độ cho cô. Siêu độ? Nếu tôi trở lại làm người đầu tiên tôi xử chính là anh. Xem ra nữ tài xế này oán khí quá nặng, dù cho tôi có nói khô cả mồm thì cũng không vào tai cô ấy, ép buộc chẳng được gì. Hơn nữa, cô ta vừa làm tổn thương Tiểu Tiểu, tôi liền gọi Tiểu Tiểu đến để Tiểu Tiểu hấp thụ đạo hạnh của nữ tài xế kia. Sau đó, tôi siêu độ nữ tài xế ấy. Xử lý xong chuyện này, bọn họ cũng đã ăn sạch những quỷ vật trong tay. Tôi dùng thiên cương thu hồi lại tất cả. Xong xuôi, chúng tôi đi gặp ông chủ Kỷ, sau đó lái xe về biệt thự của ông ấy. Ông chủ Kỷ rất rộng rãi, trải qua một đêm sợ hãi cùng chúng tôi, ông thấy chúng tôi chịu khổ không ít, liền chuyển cho chú Hổ 300 vạn. Sau đó, tôi kê cho ông cụ Kỷ một toa thuốc, bảo ông uống thêm bổ khí dương. Việc này, tôi chia cho Tiểu Béo 150 vạn. Xử lý xong chuyện của ông chủ Kỷ, tôi về nhà nghỉ ngơi 2 ngày, nhưng trong 2 ngày đó, tôi không thấy bóng dáng của Bát Gia đâu. Mãi sau mới bắt gặp được một lần, cũng chỉ thấy ông ấy ngồi trên mái nhà, ngẩn người như một quả cam béo. Bát Gia nói, ông ấy vẫn đang nghiên cứu tàn quyển thiên thư binh pháp, đến cả ông cụ Trương cũng không hiểu chút nào, cho nên tất cả đều dựa vào nghiên cứu của Bát Gia. Nhưng đúng lúc đó, một cuộc gọi từ quản gia Kim Đại đến, thiếu gia Ngô, có phải gần đây cậu đã đắc tội với ai không? Nghe vậy, tôi giật mình hỏi, quản gia Kim, tôi đắc tội nhiều người lắm. Người ông nói là ai vậy? Vừa rồi có người của phái Côn Luân đến sảnh của môn phái Vạn La Tông chúng ta hỏi, họ tìm một thanh niên tinh thông thần thú công phu và sở hữu cửu kiếm của Đồng Hàn Băng. Nghe vậy tôi nghĩ ngay, đó chẳng phải là thiếu gia Ngô sao? Vậy ông có nói với họ chưa? Thiếu gia Ngô, dựa vào mối quan hệ của chúng ta thì tôi tuyệt đối sẽ không để người của mình tiết lộ gì về cậu, nhưng hiện tại tôi cũng chỉ đang câu giờ và nói rằng không tìm được thông tin, nhưng dù phái Côn Luân không lấy được tin từ chỗ chúng ta thì chắc chắn họ cũng sẽ tìm ra bằng cách khác. Làm nghề này, tôi biết mình đã phá luật, nhưng ai bảo chúng ta thân nhau chứ? Tôi báo trước cho thiếu gia Ngô để cậu có sự chuẩn bị. Nghe xong lời của quản gia Kim, tôi và ông trò chuyện vài câu rồi cúp máy. Xem ra những người của phái Côn Luân đã quay lại từ khu vực không người, không ngờ họ lại tìm ra tung tích của chúng tôi nhanh vậy. Tôi vội vàng tìm Bát Gia bàn đối sách, nhưng câu trả lời của Bát Gia chỉ là dặn tôi yên tâm, đừng đi lung tung là được. Nghe xong lời của Bát Gia, lòng tôi mới an ổn lại. Nhưng sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, chú Hổ lại đến gọi tôi. Thiếu gia, có việc lớn đây. Việc gì mà gấp vậy? Chuyện là ở Đông Bắc, ông chủ Giang ở thành phố Bắc Dương trước đây từng tìm tôi. Lúc đó, thiếu gia đang đi Tây Bắc, tôi đã nói cậu không có ở nhà, hoặc đợi cậu về, hoặc bảo ông ấy tìm người khác xem thử. Sau đó ông ta không có tin gì thêm. Hôm nay, ông ấy lại gọi điện, nói chỉ cần cậu nhận lời sẽ trả 5 triệu tiền hoa hồng. Thiếu gia, cậu có nhận việc này không? 5 triệu nhiều vậy sao? Nhưng tôi cũng đoán được, đối phương ra giá cao như vậy, chắc chắn cũng kèm theo rủi ro lớn. Chú Hổ, rốt cuộc ông ta gặp phải vấn đề gì? Tôi đã đắc tội với không ít người, đừng để tôi bị hố. Không phải những người cậu đắc tội ở Tây Bắc đâu, người này tìm cậu lúc cậu đang ở Tây Bắc, nên chắc chắn không có vấn đề gì. Hơn nữa,
ông ta chỉ tìm cậu để xem phong thủy, chứ không phải chuyện gì khác. Xem phong thủy mà lại trả nhiều tiền như thế này sao? Có gì đó không đúng. Ông chủ Giang nói rồi, có lẽ là có người đã phá phong thủy nhà họ, nhưng đã mời rất nhiều thầy phong thủy mà không giải quyết được. Giờ gia đình họ sắp tan nát hết rồi. Ông ấy cầu xin thiếu gia cứu mạng. Sau đó tôi liền gọi điện cho ông chủ Giang để tôi hỏi rõ tình hình. Chú dâu hổ nhanh chóng gọi điện, nhưng chưa kịp để tôi mở lời, đầu dây bên kia ra vang lên một tiếng ho dữ dội, cứ như muốn ho cả phổi ra ngoài. Alo, tôi là Ngô Kiệt đây, ông là ông chủ Giang phải không? Đúng rồi, ngài có thể qua đây một chuyến không? Giá cả tôi đã bàn với chú dâu rồi. Tôi có thể chuyển trước một phần tiền đặt cọc. Xin ngài làm ơn, nhanh lên, nếu không chúng tôi cả nhà sẽ không sống nổi nữa. Ông Giang, rốt cuộc nhà ông gặp chuyện gì, sao không đến tìm tôi? Thiếu gia Ngô, không phải tôi không muốn đến Yến Bắc, mà thật sự cơ thể tôi không chịu nổi nữa. Tôi bệnh quá nặng, đi vài bước cũng khó khăn. Từ đầu năm nay, nhà tôi liên tục gặp tai họa. Đầu tiên là cha mẹ tôi lần lượt qua đời trong vòng 3 tháng. Sau đó, vợ tôi mắc trọng bệnh. Rồi hai đứa con cũng rơi vào trạng thái hôn mê không tỉnh. Giờ đến lượt tôi, mắc phải căn bệnh kỳ lạ không thể chữa trị. Trước đây tôi đã mời thầy đến nhà. Người thì nói nhà tôi đã phạm phải thần linh, người lại bảo phong thủy nhà tôi có vấn đề. Nhưng bận rộn mãi, chỉ khiến tôi tốn không ít tiền, cuối cùng vẫn không giải quyết được gì. Giờ tôi chỉ còn cách tìm đến ngài. Ai đã giới thiệu tôi cho ông? Là một người bạn của Tam Gia Kiều. Người bạn đó nghe Tam Gia Kiều nói, ở Yên Bắc có một thầy phong thủy rất giỏi, chính là ngài, thiếu gia Ngô. Vậy nên tôi mới dò hỏi và tìm được cách liên lạc với ngài. Giờ chỉ có ngài mới có thể cứu tôi. Nghe nói là bạn của Tam Gia Kiều giới thiệu, tôi liền bớt lo lắng hơn. Lúc trước tôi từng cứu Tam Gia Kiều chắc chắn không gài bẫy tôi. Ông ấy cũng không có gan làm vậy. Ông ấy biết chúng tôi là người thế nào, đánh người, trả thù hay ăn chặn là chuyện thường ngày. Chuyện của ông chủ Giang, sáng mai tôi nhất định sẽ lên đường, nhưng tôi cần chuẩn bị một số thứ. Nói xong, tôi cúp máy. Tôi nói là chuẩn bị đồ, thực ra là gọi điện cho Tam Gia Kiều để xác nhận xem chuyện này có thật không. May mắn là mọi chuyện đều đúng thật. Thấy vậy, tôi bảo chú dâu nhận công việc này. Khoảng nửa tiếng sau, chú dâu chạy đến báo rằng đối phương đã chuyển 2 triệu tiền đặt cọc. Thấy vậy, tôi bảo chú dâu đặt 3 vé máy bay, sáng mai đi Bắc Dương. Nhưng có vẻ chuyện này không đơn giản, chỉ một câu nói mà đối phương đã chuyển 2 triệu, đó chính là danh tiếng của tôi, Ngô thiếu gia, trong việc xem phong thủy. Nhưng đồng thời cũng kèm theo rủi ro bị kẻ thù ám hại. Ngày hôm sau khi nhận lời ông chủ Giang, tôi dẫn chú dâu và tiểu béo lên máy bay đến Bắc Dương. Vì sức khỏe của ông chủ Giang không tốt, ông ấy chỉ gửi địa chỉ cho chú dâu mà không có ai ra đón chúng tôi. Vậy nên vừa xuống máy bay, chúng tôi bắt taxi đến thẳng biệt thự của ông chủ Giang. Hơn 1 tiếng sau, chúng tôi đã đến trước cửa biệt thự của ông. Vừa mở cửa, một mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Lập tức, tôi nhìn thấy một người đàn ông trạc tuổi chú dâu, là chú Hổ và Ngô thiếu gia phải không? Đúng rồi, chúng tôi đến đây. Tôi nhìn người đó, thấy mặt ông ta nổi đầy mụn nhọt lớn, nhìn rất khó chịu. Và mùi hôi thối chính là từ ông ta phát ra. Ông Giang, rốt cuộc là sao vậy? Mặt nổi đầy mụn mủ như thế, sao không đến bệnh viện khám? 1050 00 26 38,966 gạch nối dấu lớn 00 26 40,866 đi rồi nhưng không chữa được, đã đến mấy bệnh viện rồi, cách nào cũng thử qua, chữa khỏi được vài ngày thì lại mọc mụn mới. Tôi không muốn tốn công thêm nữa. Những mụn mủ này bắt đầu xuất hiện từ bao giờ? Khoảng 2 tháng trước, ban đầu chỉ là những nốt đỏ. Lúc đầu, tôi không để ý đến chúng. Qua một thời gian, những nốt đỏ đó to dần lên và bắt đầu sưng phồng. Sau đó thì vỡ ra, chảy mủ, đau đến không chịu nổi. Lúc trước ông nói tình trạng của gia đình ông bắt đầu từ bao giờ? Khoảng nửa năm trước. Cha mẹ tôi lúc đó vẫn khỏe mạnh bình thường, nhưng đột nhiên mắc bệnh lạ. Chỉ trong vòng 2-3 tháng cả hai lần lượt qua đời. Chưa bao lâu sau, vợ tôi cũng bị bệnh. Cô ấy đột nhiên ngất xỉu, đưa đến bệnh viện thì hôn mê không tỉnh lại. Giờ vẫn còn nằm trong bệnh viện, như người thực vật, chưa bao giờ tỉnh lại. Hai đứa con tôi cũng đột nhiên bị nôn mửa, nôn mãi đến khi nôn ra máu. Tôi cũng đưa chúng đến bệnh viện. Chúng vẫn sống, nhưng không thể ăn được gì. Mỗi ngày chỉ có thể truyền dịch để duy trì sự sống. Đúng là quá thảm. Ông Giang, có phải ông đã đắc tội với ai không? Nếu không có mối thù sâu nặng thì cũng chẳng ai ra tay ác độc như vậy. Tôi thật sự không biết mình đã đắc tội với ai. Gia đình tôi chỉ làm ăn lương thiện. Toàn bộ cơ nghiệp này đều do cha mẹ để lại. Nhà tôi có một xưởng, chỉ sản xuất một vài loại thiết bị. Nhìn tình trạng của ông Giang, tôi có thể khẳng định rằng
ông ấy không phải đang giăng bẫy tôi, nếu đây là một cái bẫy thì cái giá phải trả để hại tôi là quá lớn. Ông Giang, để tôi kiểm tra phong thủy dương trạch và âm trạch nhà ông trước đã, nếu phong thủy không có vấn đề gì, chúng ta sẽ tính bước tiếp theo. Sau đó, tôi đi vòng quanh biệt thự để quan sát mọi thứ. Lúc trước khi đến đây, tôi đã quan sát rất kỹ, ở trước cửa nhà của ông chủ tưởng có một con sông nhỏ, con sông này uốn lượn quanh co, hình dáng giống như một con rồng đang bơi, điều này rất tốt. Trong phong thủy, nước đại diện cho tài vận, có dòng nước chảy qua trước cửa nhà mình, đồng nghĩa với việc tài lộc dồi dào không ngừng. Nếu phong thủy của dương trạch không có vấn đề, thì chỉ còn cách kiểm tra phong thủy âm trạch. Tuy nhiên, khi tôi nhìn ra cửa sổ, phát hiện phía sau biệt thự có một khu rừng nhỏ. Thấy vậy, tôi lập tức dẫn chú dâu và tiểu béo đi kiểm tra. Chúng tôi đi một vòng quanh khu rừng nhỏ này, và ngay lập tức sắc mặt tôi thay đổi. Thiếu gia, khu rừng này có vấn đề gì sao? Có, trong khu rừng nhỏ này có 2 ngôi mộ. Thiếu gia, tôi không thấy mộ nào cả. Tất nhiên là không thấy, có lẽ những ngôi mộ này đã tồn tại từ rất lâu, nên phần mộ đã không còn rõ ràng nữa. Giờ đây chúng đã biến thành mặt đất bằng phẳng, trên đó còn trồng cây cối, cũng có khả năng đây là những ngôi mộ cổ hàng trăm năm tuổi. Nhưng dựa vào kinh nghiệm nhiều năm học phong thủy từ sư phụ, tôi có thể khẳng định điều này, tôi chắc chắn 100%. Thiếu gia, phía sau biệt thự có mộ, có phải điều đó sẽ khiến cả gia đình ông chủ tưởng gặp họa không? Sư phụ tôi từng dạy về phong thủy và cây cối, ông ấy đã nói rằng, trước nhà có nước, sau nhà có mộ, dù có gia súc đầy chuồng hay của cải dồi dào, tài sản cũng sớm bị hao tổn, 10 người thì 9 người lo âu, thế chẳng phải vẫn còn một người sao, người còn lại cũng đã đến đường cùng rồi. Thiếu gia, có phải nên đào hải cốt dưới đó và chuyển sang chỗ khác không? Chuyện này e rằng không đơn giản như vậy, cậu nghĩ 500 vạn dễ kiếm vậy sao? Chỉ dựa vào thế phong thủy này thì chưa đến mức đe dọa tính mạng cả gia đình ông Tưởng, chắc chắn còn có thế phong thủy hung hiểm hơn nữa, chỉ là bây giờ tôi vẫn chưa tìm ra thôi. Tôi lại đi quanh biệt thự thêm 1 giờ, nhưng không phát hiện thêm điều gì đặc biệt. Lúc đó, tôi mới quay lại biệt thự. Ông chủ Tưởng, khu rừng phía sau biệt thự nhà ông, dùng để làm gì vậy? Khu rừng đó luôn ở đó từ trước rồi mà, biệt thự này là tôi mua từ nhà đầu tư bất động sản, nên tôi cũng không biết khu rừng đó dùng để làm gì. Trong khu rừng đó có 2 ngôi mộ ngầm, cộng thêm phía trước nhà ông có một con sông, như vậy đã tạo thành một thế phong thủy cực hung, dẫn đến gia đình ông gặp tai họa liên tục. Đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng hiện tại của gia đình ông. Được rồi, tôi sẽ sắp xếp người qua ngay. Vậy có phải chỉ cần đào 2 ngôi mộ đó lên là nhà tôi sẽ không sao nữa không? Nhà ông chắc chắn vẫn còn những vấn đề khác, cần phải kiểm tra thêm. Ngày mai tôi sẽ đến xem mộ tổ của nhà ông, được không? Thiếu gia Ngô nói sao, tôi sẽ làm theo như vậy. Giờ cũng không còn sớm nữa, tôi đã chuẩn bị sẵn cơm trưa rồi. Thiếu gia Ngô, mọi người ăn chút đi. Chiều nay tôi sẽ tìm người đến đào mộ. Nhưng vừa ăn uống xong, chúng tôi bỗng nghe tiếng ồn ào trong sân biệt thự, đi tới xem thử thì thấy ông chủ Tưởng đang cãi nhau với một đám người, đặc biệt là một người phụ nữ trung niên, trông như muốn ăn tươi nuốt sống người ta. Chúng tôi tiến lại gần, nghe thấy người phụ nữ đó hét lên, mạng của chồng tôi chỉ đáng giá 500.000 sao? Vậy rốt cuộc các người muốn thế nào? Trước đây chẳng phải đã đưa các người 1 triệu rồi sao? Thêm 1 triệu nữa, chuyện này coi như xong, nếu không, ngày nào tôi cũng kéo người đến gây rối trước cửa nhà ông, ngày mai tôi còn mang quan tài đặt ngay cửa nhà ông luôn. Được, tôi sẽ đưa thêm 1 triệu. Nhưng các người phải đảm bảo từ giờ không quấy rầy tôi nữa. Ký vào đây làm chứng đi. Người phụ nữ trung niên đó bàn bạc với mấy người đi cùng, sau đó mới gật đầu đồng ý. Sau khi nhận được 1 triệu, bà ta mới rời đi. Ông chủ Tưởng, chuyện gì vậy? Những người này là ai thế? Vừa rồi tôi nghe người phụ nữ đó nói hình như có án mạng, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Nghe tôi hỏi vậy, sắc mặt ông chủ Tưởng bỗng trở nên bối rối. Không có gì cả, mọi chuyện đã giải quyết xong rồi. Thiếu gia Ngô không cần bận tâm nữa. Ông chủ Tưởng, tôi hy vọng ông nói thật với tôi, chỉ khi đó tôi mới có thể cứu ông được. Trước đây ông còn bảo không có kẻ thù, vậy chuyện hôm nay là sao? Nếu ông không nói rõ, chúng tôi sẽ rời đi ngay lập tức. Được rồi, tôi sẽ nói hết. Người phụ nữ vừa đến ban nãy, chồng bà ta cũng là một thầy phong thủy. Thời gian trước, ông ấy đến nhà tôi để xem phong thủy. Do tôi bị ốm nên không đi theo ông ấy. Ông Lưu đó đi quanh nhà tôi hơn 2 tiếng. Rồi không hiểu sao vừa bước vào sân thì ngã quỵ xuống đất. Trên đường đưa đến bệnh viện, ông ấy đã không qua khỏi. Chuyện xảy ra trong nhà tôi, nên vợ ông Lưu đến đòi tôi bồi thường. Trước đó tôi đã đưa gia đình bà ta 1 triệu. Nhưng họ không hài lòng, vẫn đến đòi thêm 1 triệu nữa. Chuyện vừa rồi các vị cũng đã thấy. Người ông mời đến xem phong thủy lại chết ngay tại nhà ông. Ông ấy đã chết như thế nào, tôi cũng không biết nữa. Tự dưng ông ấy qua đời, pháp y không điều tra ra được gì sao? Không tìm ra điều gì bất thường. Chuyện này tôi không dám nói với các vị, vì sợ thiếu gia Ngô sẽ không giúp đỡ gia đình tôi nữa. Nếu vậy, nhà tôi thực sự sẽ tiêu đời. Nghe đến đây, tôi bỗng giật mình. Người kia đã thẳng tay giết thầy phong thủy của ông Tường, chứng tỏ tôi cũng có thể gặp nguy hiểm.
Ông tưởng nếu ông nghĩ rằng tôi sẽ bỏ việc vì chuyện này thì ông đã xem thường tôi rồi. Điều khiến tôi tức giận là ông không nói thật với tôi. Ngoài chuyện này ra, còn điều gì khác mà ông chưa nói với tôi không? Không còn gì nữa đâu. Thiếu gia Ngô, cậu nhất định không được bỏ đi. Nếu cậu đi, chúng tôi sẽ mất mạng cả thôi. Tôi sẽ không đi. Ông nhanh chóng cho người đến khu rừng đào 2 ngôi mộ lên đi. Sau sự việc này, tôi càng thêm cảnh giác. Ông tưởng không chỉ đụng đến người thường, mà còn làm mất lòng một thế lực lớn. Người thầy phong thủy được mời đến đã chết trong nhà ông ấy, chắc chắn không thể nào chết vô duyên vô cớ được, nhất định là đã bị ám hại. Nhưng nếu muốn đối phó với tôi thì vẫn chưa dễ đâu, huống hồ bên cạnh tôi còn có Tiểu Béo, đệ tử của lão thiên sư Hồ Sơn, làm vệ sĩ. Tôi sẽ xem thử kẻ nào dám giở trò với tôi, sơ bảo ông ấy viết chữ giết bằng chữ phồn thể xem nào. Triệu Phú Giang, người mà cơ thể đã nổi đầy mụn nhọt, cả gia đình 4 người đang gặp nguy hiểm. Hơn nữa, thầy phong thủy lần trước đến đây cũng mất mạng tại chỗ, nhưng tôi muốn xem thử ai dám động đến tôi. Giọng nói của Ngô Kiệt vang lên. Sau khi tôi thúc giục, ông chủ Giang nhanh chóng gọi công nhân đến đào khu rừng sau trang viên. Ở đó có 2 ngôi mộ, tôi cảm thấy trong mộ có thể đã bị giở trò. Dù ông chủ Giang đang rất khó chịu, ông ấy vẫn đi theo để xem tình hình. Tôi lấy la bàn ra, nhanh chóng xác định vị trí của 2 ngôi mộ. Sau đó, công nhân bắt đầu đào. Khi những người công nhân đang bận rộn, tôi tiện miệng hỏi ông chủ Giang, các anh chuyển đến đây từ bao giờ vậy? Chuyển đến căn biệt thự này được khoảng 7-8 năm rồi. Cậu Ngô, tôi có một thắc mắc. Cậu nói phong thủy căn biệt thự nhà chúng tôi có vấn đề. Thế nhưng chúng tôi đã sống ở đây lâu như vậy rồi, tại sao đến năm nay mới xảy ra chuyện? Ông chủ Giang có điều chưa biết, phong thủy là một môn học vô cùng huyền diệu, không phải cứ sống ở nơi phong thủy xấu là lập tức có ảnh hưởng xấu ngay. Nó cần nhiều năm tích tụ để hình thành một trường khí xấu mới phản chiếu lại lên người sống trong nhà, và cũng không phải cứ trước nhà có nước hay sau nhà có mộ là nhất định xui xẻo. Nhưng mà con sông trước cửa nhà ông ngoằn ngoèo uốn lượn như một con rồng đang bơi, người dân sống dọc con sông đó cũng rất nhiều, nhưng vị trí của mỗi ngôi nhà ở dọc theo dòng sông này đều có bố cục phong thủy khác nhau, có người ở đầu rồng, có người ở đuôi rồng, có người sống ở vị trí móng vuốt của rồng. Điều này quyết định sự tốt hay xấu trong bố cục phong thủy. Nói ra thì rất phức tạp, tôi không thể giải thích tỉ mỉ cho ông được. Thì ra là vậy. Vậy sau khi đào 2 ngôi mộ này lên, tiếp theo phải làm gì? Liệu tình hình của gia đình tôi có được cải thiện đáng kể không? Chưa chắc, tôi mới chỉ tìm ra một trong những khu vực có vấn đề về phong thủy. Nhà ông có lẽ vẫn còn những vấn đề khác mà tôi chưa phát hiện ra, nhưng đừng vội, chúng ta từ từ tìm hiểu. Nhiều yếu tố bất lợi trong phong thủy kết hợp với nhau sẽ tạo thành một trường khí mạnh mẽ và ảnh hưởng lên con người. Tuy nhiên, sau khi đào 2 ngôi mộ này lên, tình hình nhà ông có lẽ sẽ cải thiện được phần nào. Nhưng ngay khi chúng tôi đang trò chuyện, Tiểu Béo đang đi dạo quanh đó bỗng chạy đến. Nó nói, Tiểu Kiệt, vừa nãy tôi thấy có một người lén lút rình mò. Khi tôi đi đến thì hắn đã chạy mất. Quả nhiên như tôi dự đoán, có người đang theo dõi ông chủ Giang. Tiểu Béo, cậu tiếp tục đi vòng quanh, theo dõi hắn cho tôi. Khoảng nửa giờ sau, người trong hậu viện cuối cùng cũng đào được một cỗ quan tài. Tôi lập tức bước đến xem xét, thấy cỗ quan tài đã mục nát, chắc chắn đã có từ rất lâu. Nhưng ngay khi tôi định mở nắp quan tài kiểm tra, 3 cảnh sát đột nhiên chạy tới vây quanh chúng tôi. Mấy người to gan thật đấy, dám trộm mộ giữa ban ngày ban mặt, bắt hết bọn họ lại cho tôi. Nghe thấy vậy, tôi hoàn toàn mơ hồ. Lúc này tôi mới nhớ ra, người lén lút khi nãy chắc chắn đã báo cảnh sát đến. Mấy cảnh sát này chính là do hắn gọi tới. Tôi chỉ đang thi hành công vụ gì mà lại đi trộm mộ? Thi hành công vụ kiểu gì? Ngay lúc đó, Đường Thiếu Ninh đưa giấy chứng nhận của tổ điều tra đặc biệt của tôi đưa cho anh cảnh sát đó, nói rằng người của tổ điều tra đặc biệt Thiên Bắc đến thực thi công vụ, hy vọng các anh phối hợp. Đây là giấy tờ gì vậy? Sao tôi chưa từng thấy bao giờ? Tổ điều tra đặc biệt ở Hoa Hạ là một bộ phận khá bí ẩn, chưa thấy qua cũng là chuyện bình thường. Anh không biết là làm gì à? Thì gọi điện cho cục trưởng của các anh hỏi xem, ông ấy chắc chắn sẽ nói tôi làm gì. Nghe đến đây, anh cảnh sát tỏ ra nghi ngờ nhưng vẫn gọi một cuộc điện thoại. Chỉ 2 phút sau, anh cảnh sát vội nói, hóa ra là người từ Yến Bắc đến, thật sự xin lỗi lãnh đạo. Chúng tôi nhận được báo cáo của người dân, nói rằng có người trộm mộ ở đây nên mới đến kiểm tra, không ngờ là lãnh đạo đang thi hành công vụ, làm phiền rồi, chúng tôi đi ngay bây giờ. Nhóm người đó đến nhanh mà đi cũng nhanh, chỉ chốc lát đã không thấy bóng dáng đâu, thật tuyệt. Giấy chứng nhận của tổ điều tra đặc biệt quả thật rất hữu dụng. Sau đó, tôi mới quay lại trước quan tài để kiểm tra. Chiếc quan tài này ít nhất cũng đã hơn 100 năm. Mở ra xem thì thấy bên trong chỉ có một đống xương trắng. Không lâu sau, chiếc quan tài thứ hai cũng được đào lên. Chiếc quan tài này cũng đã có từ rất lâu. Tiểu Béo nhanh chóng nhấc nắp quan tài lên. Tôi lập tức nhìn vào bên trong quan tài, thấy bên trong cũng có một bộ xương trắng. Điểm khác biệt là, bộ xương này có một chiếc đinh đóng xuyên qua đầu. Chiếc đinh đã xuyên thủng cả hộp sọ, bên dưới chiếc đinh còn có một lá bùa màu vàng. Lúc này, ông chủ Giang cũng bước tới xem và hỏi, cậu Ngô, sao trên đầu bộ xương này lại có một cái đinh? Điều này có ý nghĩa gì? Tôi vội vàng gỡ chiếc đinh và lá bùa vàng đó xuống. Mặt sau của lá bùa vàng có một dòng chữ, viết ngày tháng năm sinh của một người nào đó. Ông chủ Giang, ngày tháng năm sinh trên lá bùa này có phải của ông không? Ông chủ Giang nhìn kỹ và lập tức kinh hãi, đây chính là ngày tháng năm sinh của tôi. Rốt cuộc là ai đã làm chuyện này?
chắc chắn là có người muốn hại ông nghĩ kỹ xem, rốt cuộc đã đắc tội với ai chưa. Sau đó, tôi lập tức đốt bộ quần áo bảo hộ, rồi bảo các công nhân chuyển 2 chiếc quan tài đến chỗ gần đó để chôn lại, còn bộ hài cốt bị đóng đinh, tạm thời để ở nhà ông chủ Giang. Đến mức này rồi, tôi cảm giác sắp phải đối đầu với ai đó nữa. Sau đó, quay về biệt thự của ông chủ Giang, tôi vội vàng vào một căn phòng. Trước đây khi dạo qua, phát hiện ở đây có rất nhiều hòn đá kỳ lạ. Ông Giang, mấy hòn đá quý hiếm này, ông lấy từ đâu vậy? Mấy hòn đá này có vấn đề đó. Ông Giang đáp, thiếu gia Mạnh, tôi không có sở thích gì, chỉ thích sưu tầm mấy món đồ kỳ lạ này để trưng bày trong nhà. Tốt nhất là vứt hết chỗ đá này đi, hoặc nghĩ cách xử lý chúng. Ông Giang, có điều ông không biết, đá thuộc tính âm, theo phong thủy mà nói, để trong nhà là rất không tốt, đá sẽ phát ra âm khí trong nhà, khiến người sống ở đó gặp xui xẻo liên tục. Hơn nữa, đá còn hút tinh hoa của trời đất, thu hút linh khí. Những loại đá quý hiếm này, chúng còn hút linh khí của con người để tự nuôi dưỡng. Một khi linh khí của con người bị hút đi, thì chắc chắn sẽ gặp bệnh tật hoặc tai họa lớn. Những chuyện này xảy ra, chắc chắn cũng liên quan đến mấy món đồ quý hiếm này. Ông Giang không dám không nghe, ngay lập tức gọi một cuộc điện thoại. Không lâu sau, vài công nhân tới nhà, mang hết số đá đó đi. Lúc này, tôi đột nhiên nhận ra, cơ thể của ông Giang dường như khỏe hơn trước, ho cũ cũng không còn nghiêm trọng như trước nữa. Có lẽ vì tôi đã phá hủy cục phong thủy mà người kia bày ra. Tối đó, ăn tối xong, chúng tôi nghỉ lại ở nhà ông Giang, ngày mai sẽ đến mộ tổ nhà ông ấy kiểm tra. Vì những chuyện đã xảy ra ban ngày, tôi lo rằng kẻ muốn hại ông Giang có thể sẽ liều lĩnh hơn. Nếu kẻ đó ra tay trước, kết thúc sinh mạng của ông chủ Giang, thì chắc chắn sẽ mở ra một mưu đồ lớn. Tôi đã để linh thể của mình canh gác quanh phòng ông chủ Giang. Bản thân tôi không ngại nếu kẻ đó đến tìm tôi, nếu hắn đến thì càng tốt, giải quyết luôn một lần cho xong. Nhưng con hồ ly 8 đuôi, sau khi nuốt lấy linh khí của con báo tuyết, nó lại chìm vào trạng thái ngủ sâu, không biết khi nào mới tỉnh dậy, khiến tôi mất đi một sự hỗ trợ lớn. Người của phái Côn Luân đang truy tìm tung tích của tôi, có lẽ sớm muộn gì cũng tìm đến tận nơi. Tôi phải nhanh chóng xử lý xong chuyện này và trở về Yến Bắc. Tuy nhiên, sau một ngày ở cạnh ông chủ Giang, tôi nhận ra rằng tính cách và diện mạo của ông ta hoàn toàn không giống người xấu xa độc ác, thậm chí ông ta còn hơi nhát gan. Khi gặp rắc rối, điều đầu tiên ông nghĩ đến là giữ hỏa khí. Những vấn đề có thể giải quyết bằng tiền, ông đều sẵn sàng chi trả, đến cả người phụ nữ ban ngày còn khiến ông sợ hãi. Tôi nghĩ ông ta không thể đắc tội với ai được, có lẽ là do kẻ khác quá tham lam. Nếu cả gia đình ông chủ Giang đều gặp chuyện, tài sản và gia nghiệp của ông sẽ thuộc về ai? Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên cảm thấy có động lực hơn. Nếu cả gia đình ông Giang không còn, thì gia nghiệp này sẽ phải có người thừa kế, mà người có thể thừa kế tài sản của ông ấy chỉ có người thân, nhưng không phải là người thân cận. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên bừng tỉnh. Nhưng giờ ông chủ Giang đã đi ngủ, tôi đành để mai hỏi ông ta. Sau đó, tôi chìm vào giấc ngủ mơ màng, nhưng nửa đêm, tôi đột nhiên cảm thấy toàn thân lạnh toát, cơ thể cứng đờ, muốn mở mắt nhưng không thể nào mở được, giống như bị bóng đè vậy. Một lúc sau, tôi cảm thấy hơi thở của mình trở nên nặng nề. Đúng lúc tôi nghĩ rằng mình sắp không thể thở được nữa, một bàn tay lạnh toát đột nhiên đặt lên đỉnh đầu tôi. Ngay lập tức, tôi bật mở mắt, nhìn thấy 3 linh hồn xấu xí. Những linh hồn đó bao quanh tôi, thổi hơi lạnh, và người vừa cứu tôi chính là Mỹ Linh. Thật may mắn là Mỹ Linh đã cứu tôi đúng lúc. 3 linh hồn đó đang cố gắng thổi tắt dương hỏa trên người tôi. Một khi dương hỏa trên người tôi bị thổi tắt hoàn toàn, thì mạng sống của tôi cũng không giữ nổi. Anh có biết chuyện gì xảy ra khi dương hỏa của con người bị tắt không? Vào nửa đêm khi tôi đang ngủ, một cơn gió lạnh bất ngờ thổi qua, làm tôi tê cứng. Tôi muốn mở mắt nhưng không mở nổi. May mà Mỹ Linh kịp thời đánh thức tôi. Khi mở mắt, tôi thấy 3 linh hồn xấu xí. Không đúng, trong góc phòng còn 2 linh hồn khác, dám dùng chiêu nhà ma để đối phó tôi. Đúng là mắt chó không nhìn rõ. Khắp thiên hạ này, tìm được phong thủy sư nuôi nhiều quỷ như tôi, chắc chắn không có người thứ hai. Tôi nhìn kỹ mấy linh hồn này. Đầu của mỗi linh hồn đều rất to, nhưng đạo hạnh của chúng lại rất thấp. Rất nhanh tôi đã nhận ra chúng là gì. Thì ra đây là vũ khí quỷ trong truyền thuyết. Vũ khí quỷ tuy không có đạo hạnh cao, nhưng khi chúng kết hợp với nhau, chúng có thể xuất hiện một cách lặng lẽ bên cạnh con người, thổi tắt dương hỏa và lấy mạng sống. Ngay cả những người có tu vi cao hơn tôi rất nhiều cũng dễ dàng trúng chiêu này. Tôi lập tức thả tiểu ma âm ra. Tiểu ma âm tỏ ra vô cùng phấn khích, nuốt chửng 4 linh hồn chỉ trong nháy mắt. Tôi giữ lại một linh hồn để hỏi xem rốt cuộc ai đã phái chúng tới hại tôi. Tuy nhiên, khi tôi chất vấn, con quỷ xấu xí đó chỉ lộ vẻ kinh hoàng, há miệng nhưng không phát ra âm thanh nào. Hóa ra, con quỷ này còn là một kẻ câm, nếu đã không hỏi được gì, thì cũng chẳng còn gì để nói. Tôi bảo tiểu ma âm nuốt luôn linh hồn đó. Sau khi tiêu diệt mấy linh hồn này, tôi lấy ra 2 lá bùa tăng dương khí, dán lần lượt lên 2 vai mình. Dương khí trên người nhanh chóng tăng lên, cơ thể cứng đờ cũng dần có cảm giác trở lại. Sau đó, tôi lập tức chạy sang 2 căn phòng bên cạnh. Khi vừa đẩy cửa vào, tôi nghe thấy tiếng ngáy của chú Hổ và Tiểu Béo. Nghe được âm thanh này, tôi yên tâm hẳn, xem ra đối phương chỉ nhắm đến mình tôi. Sau đó, tôi hỏi Mỹ Linh, ông chủ Giang có sao không? Không sao đâu, ông ấy vẫn đang ngủ mà. Nghe Mỹ Linh nói vậy, trong lòng tôi an tâm hơn nhiều. Tôi để Mỹ Linh ở lại canh gác, nhưng nửa đêm tôi không ngủ được nữa. Để phòng ngừa bất trắc, tôi ngồi thiền ngay trên giường, luyện pháp môn Huyền Chân Ngộ Nguyên Công. Chẳng mấy chốc trời đã sáng. Tôi kể lại chuyện này cho chú Hổ và Tiểu Béo. Chú Hổ liền nói,
Thiếu gia, hôm qua khi chúng ta đào mộ, đám cảnh sát kia bảo là có người báo cáo, hay là mình hỏi họ, xem ai là người tố cáo chúng ta. Cậu dùng giấy chứng nhận của tổ đặc điều, chắc chắn họ sẽ nói với cậu. Tôi đáp, chú Hổ, chuyện này cháu cũng đã nghĩ tới, nhưng đối phương chắc chắn là tố cáo nặc danh, có khi họ còn dùng điện thoại công cộng. Nhìn vào tình hình của nhà ông chủ Giang, kẻ muốn hại ông ta rất kín đáo, chắc chắn sẽ không để lộ sơ hở rõ ràng như vậy. Ngay cả việc hôm qua muốn hại tôi, chúng cũng chỉ thả vài con quỷ câm vào ngôi nhà ma, rõ ràng là đang thử xem khả năng của tôi tới đâu. Tiếp theo, chắc chắn bọn chúng sẽ tiếp tục ra tay, chỉ cần chúng ta cẩn thận một chút, bắt được kẻ đó không khó. Lúc này, ông chủ Giang bước vào gọi chúng tôi xuống ăn sáng. Ông nói, Cửu Ngô, cậu đúng là thần kỳ. Sáng nay khi tôi thức dậy, phát hiện những vết mủ trên mặt tôi đã nhỏ đi rất nhiều, không còn chảy mủ nữa. Những vết mủ trên cơ thể tôi cũng biến mất khá nhiều rồi. Tôi đáp, ông chủ Giang, nếu không có gì bất ngờ, trong vòng 1 tuần, ông sẽ hồi phục hoàn toàn. Cảm ơn cậu Ngô rất nhiều. Sau đó, chúng tôi ăn sáng xong, tôi đột nhiên nhớ ra một điều, liền hỏi ông chủ Giang, ông Giang, ngoài vợ con ra, ông còn người thân nào khác không? Tối qua, tôi đã suy nghĩ rất nhiều, suy nghĩ xem rốt cuộc ai là người muốn hại ông, và tôi đã đưa ra một suy đoán, ông có muốn nghe không? Thiếu gia Ngô, cậu giờ là cứu tinh của tôi, cậu nói gì? Tôi cũng tin, những gì tôi sắp nói có thể hơi khó nghe, nhưng những lời này là để cứu mạng ông. Tối qua, tôi đã phân tích, trong vòng nửa năm, ông mất cả cha lẫn mẹ, sau đó vợ và con đều phải nhập viện, sống chết không rõ, giờ thì đến lượt ông bị vận hạn bủa vây, nếu không phải tôi đến đây, có lẽ ông cũng chẳng sống nổi nửa tháng. Rõ ràng có kẻ đang nhằm vào ông, đã làm rất nhiều thủ thuật phong thủy để ám hại gia đình ông, mục đích là khiến cả nhà ông gặp nạn, mà không ai hay biết. Nếu cả gia đình ông đều không còn, tài sản của ông sẽ được phân chia như thế nào? Thiếu gia Ngô, ý cậu là người thân của tôi muốn ra tay hại tôi sao? Trong nhà tôi còn có một người chú và một cô em gái. Ngoài ra, bố mẹ vợ của tôi vẫn còn sống. Bố mẹ vợ tôi không thể hại tôi được, đúng không? Họ là thân thích trực hệ của tôi mà. Vậy liệu có khả năng là chú và cô em gái của ông không? Nếu họ đủ khả năng hại gia đình ông, thì việc làm hại bố mẹ vợ ông cũng rất dễ dàng. Không thể nào, không thể nào, chú và cô tôi đã nuôi tôi lớn lên. Chúng tôi có huyết thống ràng buộc, họ sao có thể hại tôi được? Chắc chắn không thể là họ. Ông nói rằng chú và cô rất thương ông, nhưng chúng tôi ở đây 2 ngày rồi, vẫn chưa thấy họ đến thăm ông lấy một lần. Bây giờ ông đã rơi vào cảnh khốn khổ thế này, mà chẳng có ai đến giúp đỡ cả. Chuyện này không thể trách họ được, từ khi nhà tôi liên tiếp gặp chuyện. Họ hàng và bạn bè đều không dám đến gần nhà tôi, vì sợ bị lây xui xẻo. Thật ra, tôi cũng hiểu được. Phải nói rằng ông chủ Giang đúng là người có lòng nhân hậu. Trong hoàn cảnh này, ông vẫn nghĩ cho người khác. Chỉ dựa vào điều này, tôi nhất định phải giúp ông hết sức. Lần tới khi đến thăm mộ tổ tiên nhà ông, tôi nghĩ rằng kẻ muốn hại chúng ta chắc chắn cũng sẽ xuất hiện. Chúng ta cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng. Ban đầu tôi định rời đi, nhưng đột nhiên thay đổi ý định. Tôi nói với ông chủ Giang rằng chúng ta sẽ xuất phát vào buổi tối. Lý do chọn buổi tối để đi là vì ban ngày, tôi chỉ có thể thả một mị linh để theo dõi xung quanh. Khi trời tối, tôi có thể thả toàn bộ những linh hồn từ thiên cang ấn ra. Vào khoảng 5 giờ chiều, chúng tôi xuất phát đến khu mộ tổ tiên của nhà ông Giang. Trời đã tối hẳn, khi tôi dùng la bàn để kiểm tra các hướng, cảm giác có điều gì đó không ổn. Kim chỉ trên la bàn lắc lư không ổn định, trường khí nơi này hoàn toàn không phù hợp với phong thủy của mộ tổ. Rõ ràng là đã bị chỉnh sửa, nhưng vấn đề nằm ở đâu thì tôi vẫn chưa thể xác định ngay. Sau đó, tôi cầm la bàn, đi một vòng quanh khu mộ tổ nhà ông Giang, nhưng dường như vẫn không tìm ra được vấn đề. Điều này khiến tôi hơi bối rối. Vấn đề lớn đến mức khiến bố mẹ ông Giang qua đời, chắc chắn liên quan đến mộ của ông bà tổ tiên bên nội. Nghĩ đến đây, tôi bất ngờ có một manh mối. Sau đó, tôi bảo các công nhân đào mộ của ông bà nội nhà ông Giang. Nhưng ông Giang lo lắng hỏi, thiếu gia Ngô, đây là mộ tổ tiên của nhà tôi. Đào lên thì không hay lắm, đúng không? Yên tâm, sẽ không đào đến quan tài đâu. Nếu không đào, chúng ta sẽ không tìm ra được vấn đề. Khi đó, vợ con ông chắc chắn sẽ không sống nổi. Nghe tôi nói vậy, ông Giang lập tức bảo các công nhân đào nhanh hơn. Nhưng chưa đến 10 phút, một công nhân đột nhiên hét lên, ông Giang, chúng tôi đào được thứ gì đó. Nghe vậy, chúng tôi lập tức chạy tới xem, thấy một vật giống như cây sắt cắm ở một bên mộ, nhưng cây sắt này không phải loại sắt bình thường, trên đó có khắc một số phù văn. Nhìn thấy thứ này, tôi biết ngay vấn đề nằm ở đây. Ngay lập tức, tôi thả cả 3 linh hồn là Naiji, Tiểu Tiểu và Mỹ Linh ra, bảo họ ẩn giấu khí tức của mình và cảnh giới bên ngoài. Khi tôi phá hủy trận pháp của kẻ đó, hắn chắc chắn sẽ ra tay quấy rối. Đó chính là thời điểm để Naiji và nhóm hành động. Để an toàn, tôi đeo găng tay và rút cây sắt dài 1 mét đó ra. Khi tôi nhìn kỹ các phù văn trên cây sắt, tôi mới nhận ra đây thực chất là một cây tang môn đinh. Thiếu gia Ngô, đây là thứ gì vậy? Đây là tang môn đinh, một vật trong trận pháp phong thủy, nhưng cực kỳ hiểm độc. Ngoài các phù văn đặc biệt, tang môn đinh còn được ngâm trong máu tươi của nhiều loài động vật. Khi cắm vào mộ phần, nó rất khó bị phát hiện. Mộ tổ nhà ông chắc chắn có 7 cây như vậy, được gọi là thất tinh tang môn đinh. Trong vòng nửa năm, nó có thể hủy diệt cả gia đình ông, khiến cả nhà diệt vong, không còn ai sống sót.
Nghe vậy, sắc mặt ông Giang tái nhợt, may mà tôi phát hiện ra sớm, nếu không thì ông Giang đã không còn cứu được. Sau đó, tôi cùng Tiểu Béo tiếp tục rút những cây tang môn đinh còn lại, nhưng đến cây thứ 7 đã xảy ra chuyện. Tiểu Béo dùng lực mạnh để rút, đột nhiên, một luồng khí đen từ dưới đất phóng thẳng vào mặt cậu ấy. Tiểu Béo bị hất văng xa mấy mét, không ổn, mọi người tản ra mau, nhưng một công nhân gần đó cũng bị trúng đòn, ngã xuống bất tỉnh. Ngay lúc đó, Mị Linh thông qua thiên cang ấn truyền tin cho tôi rằng có người đang xuất hiện và bày trận. Ngay khoảnh khắc Tiểu Béo rút cây tang môn đinh thứ 7, luồng khí đen đã đẩy bay cậu ấy. Thậm chí, một công nhân đào mộ cũng ngã gục tại chỗ. Lúc đó, tôi vội vàng châm vài cây ngân châm cho công nhân đó. May mắn thay, hô hấp của anh ta đã nhanh chóng trở lại bình thường. Luồng khí đen vừa bốc lên từ mặt đất là sát khí của thất tinh tang môn đinh, được hình thành bởi trận pháp phong thủy. Loại sát khí này có thể ăn mòn thần hồn của con người. Nếu không cứu kịp thời, nạn nhân sẽ hoặc mất mạng, hoặc trở thành kẻ ngốc. May mắn là hộ pháp khí trên người Tiểu Béo đã bảo vệ cậu ấy. Nhưng ngay lúc đó, Mị Linh bất ngờ truyền âm đến tôi, có người xuất hiện và đang bày trận. Mị Linh, ngươi và Naiji mau hành động, đừng để hắn chạy thoát. Rõ, chúng ta sẽ đối phó hắn ngay. Đúng lúc đó, khói mù xuất hiện xung quanh chúng tôi, khiến ông Giang và những người khác sợ hãi, chạy lại gần tôi. Thiếu gia Ngô, chuyện gì đang xảy ra vậy? Đừng lo, có tôi ở đây, không có vấn đề gì lớn đâu. Vừa trấn an mọi người, tôi vừa nheo mắt quan sát làn khói mù. Một lúc sau, bóng dáng những linh hồn xuất hiện trong khói. Từ mọi hướng, một đàn quỷ hồn đang kéo đến gần chúng tôi. Hóa ra là trận pháp cực âm trận. Trận pháp này chắc chắn đã được bố trí từ trước. Kẻ bày ra cực âm trận này chắc chắn là một cao thủ, ít nhất cũng rất am hiểu phong thủy và trận pháp. Nhưng nhìn thấy đàn quỷ hồn đang kéo đến gần, tôi không nhịn được cười. Một đại phong thủy sư như tôi, hắn chẳng phải đang mang thức ăn đến cho đám quỷ trong thiên cang ấn của tôi sao? Ngay lập tức, tôi thả Tiểu Anh Linh, đôi vợ chồng quỷ và những linh hồn khác trong thiên cang ấn ra. Lũ quỷ trong trận pháp cực âm, đạo hạnh không cao. Tôi lập tức hét lớn, đến giờ ăn rồi. Ngay lập tức, Tiểu Ma Âm và những linh hồn khác lao lên và cắn nuốt lũ quỷ. Thông thường, tôi tuyệt đối không để quỷ trong thiên cang ấn nuốt những linh hồn lang thang. Nếu bị nuốt, những linh hồn đó sẽ không có cơ hội đầu thai. Ngoài ra, tôi cũng sẽ bị nhiễm oán khí. Nhưng lần này, chúng chủ động đến hại chúng tôi. Đây là tự vệ chính đáng nên chúng ta hoàn toàn không có gì áy náy. Nhưng tôi vẫn phải nhanh chóng tìm ra mắt trận để phá trận mới được. Sợ rằng còn có thứ đáng sợ hơn xuất hiện để ông chủ cho Tiểu Béo bảo vệ. Trước đây đã phá được trận cử anh một lần, nên tôi vẫn dễ dàng tìm ra mắt trận. Dọc đường đi nhanh chóng nhổ bỏ các mắt trận đó. Chẳng mấy chốc, lũ cô hồn dã quỷ ngày càng ít tụ tập lại. Lúc này lớp sương mù dần dần tan biến. Thấy vậy, tôi vội vàng thúc động thần tiêu cử lý chạy đến chỗ yêu linh. Lúc này sắc mặt của Na Tỷ và Tiểu Tiểu cũng không được tốt lắm. Chuyện gì xảy ra vậy? Sao lại để hắn chạy thoát? Anh Ngô Kiệt, tên đó trên người có pháp khí khắc chế bọn em không dám lại gần. Dù hắn đã chạy thoát, nhưng em có thể tìm được hắn ở đâu? Hắn bị em đánh trọng thương, trên người còn sót lại tà khí đỏ tím mà em đã đánh vào. Chỉ cần tà khí đó vẫn còn trong cơ thể hắn, em có thể tìm được hắn đang ở đâu. Nghe vậy, tôi thở phào nhẹ nhõm, chỉ cần tìm được hắn là mọi chuyện sẽ dễ xử lý. Hắn phá hoại cục phong thủy của tổ mộ này, chắc chắn cũng đã bị phản vệ ít nhiều, nhất định phải nhanh chóng tìm ra hắn. Tôi lập tức thu hồi tất cả các hồn ma về lại bên mình, sau đó nhanh chóng quay lại chỗ ông chủ Giang. Ông chủ Giang, việc tổ mộ nhà ông tôi đã xử lý xong rồi, ngày mai ông đến bệnh viện xem vợ con mình, chắc họ sẽ sớm tỉnh lại thôi. Nhưng vì bị cục phong thủy xấu này hành hạ, họ có lẽ cần thời gian dưỡng sức mới hồi phục hoàn toàn. Cảm ơn cậu Ngô, thật sự cảm ơn cậu nhiều lắm. Lần này tôi nhất định sẽ trả thêm tiền công cho cậu. Cậu đã cứu mạng cả gia đình tôi rồi. Nhận tiền của người thì làm việc cho người, đó là chuyện nên làm. Ông chủ Giang không cần khách sáo vậy đâu. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Kẻ đã đặt cục phong thủy lên tổ mộ nhà ông, hắn đã chạy thoát. Tôi còn phải bắt được hắn. Nếu không, sau khi tôi đi, hắn vẫn sẽ hại ông. Bắt được hắn thì có ích gì chứ? Sau khi bắt được hắn, tôi sẽ làm thế này. Tôi liền làm một động tác cắt cổ trước mặt ông chủ Giang. Ngô thiếu gia, không thể giết người như vậy được đâu. Cậu không thể vì chuyện của tôi mà dính líu đến pháp luật lớn như thế. Ông chủ Giang yên tâm, chúng tôi làm nghề này đều có quy tắc, chắc chắn sẽ không công khai giết người. Hắn dùng phong thủy thuật để hại người, tôi cũng sẽ dùng phong thủy thuật để kết liễu hắn. Tôi sẽ khiến hắn ra đi một cách nhẹ nhàng. Tên đó đã nhiều lần muốn hại tôi nhất định phải phản kích lại. Sau đó tôi đưa Long Hổ Kinh cho chú Hồ. Chú Hồ, chú đi với ông chủ Giang, Long Hổ Kinh đưa chú giữ. Gặp nguy hiểm thì gọi Tiểu Hải Đường ra, nó sẽ bảo vệ mọi người. Thiếu gia, cậu đi rồi ai lái xe? Tôi lái được mà. Tôi có bằng lái hẳn hoi đấy. Tôi liếc nhìn Tiểu Béo, lập tức cảm thấy căng thẳng. Cậu ta còn đáng sợ hơn cả mấy tài xế nữ hung hãn ngoài đường. Ngồi lên xe cậu ta, tôi thực sự hơi lo, nhưng tôi không có bằng lái, chỉ còn cách để cậu ta lái. Trên xe, tôi lập tức thả chị Mai ra, để chị ấy chỉ đường. Ban đầu tôi còn bảo Tiểu Béo lái chậm lại, nhưng cậu ta đạp ga cái là vọt đi, không thể kiểm soát nổi. Tôi cảm giác bụng mình như đang đảo lộn. Sắc mặt Na Tỷ lúc này cũng đầy ngạc nhiên. Tiểu Béo lái xe thực sự khiến quỷ thần cũng sợ. Sau hơn 1 tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng đến nơi. Tôi vội vàng xuống xe.
cuối cùng cũng hiểu cảm giác của Đại sư Châu, ngẩng lên nhìn Tiểu Béo. Tôi thở dài. Trước đây tôi mắc tội gì mà phải chịu thế này, đi xe cậu lần này, coi như tôi với cậu không nợ nần gì nhau nữa. Ý gì đây, lát nữa tôi còn phải chở cậu về mà. Không cần đâu, xong việc tôi tự bắt xe về. Lúc này Na tỷ dường như cũng không thoải mái, nói, tên đó không ở xa đâu, hắn đang ở trong biệt thự phía trước kia. Nghe thấy những lời này, tôi và Tiểu Béo lập tức sử dụng 2 lá bùa để ẩn thân rồi tiến về phía biệt thự. Chẳng mấy chốc, tôi và Tiểu Béo đã vào được sân của biệt thự đó. Lúc này, trong nhà có bóng người chuyển động, tôi liền áp sát lại gần, nhìn vào bên trong biệt thự, thấy có 3 người, một nam một nữ, trông giống như vợ chồng, còn một người đàn ông khác thì mặt mày tái nhợt, trên khóe miệng còn vương máu. Hắn nói, phong thủy sư mà Giang Phúc Hằng mời đến thật sự rất mạnh, hành động của tôi đã thất bại, suýt chút nữa thì bị hắn giết mất. Không ngờ rằng Giang Phúc Hằng lại có thể tìm được một cao thủ lợi hại như vậy. Tên đó thực sự rất tà môn, hắn còn nuôi rất nhiều quỷ vật cực kỳ lợi hại, chắc chắn không phải người đi con đường chính đạo, nếu tôi đoán không nhầm. Có lẽ hắn là một kẻ tu tà. Ông Hà, chúng tôi bỏ ra nhiều tiền để mời ông đến đây, không phải để nghe ông biện lý do. Tôi chỉ hỏi ông một câu, khi nào ông có thể trừ khử toàn bộ nhà họ Giang Phúc Hằng? Tiểu thư Trần, nếu muốn dùng phong thủy để giết người thì tốc độ chắc chắn không thể nhanh như vậy. Hơn nữa, cô cũng đã nói trước đó rồi, không muốn để tên họ Giang đó chết dễ dàng như vậy, muốn hắn sống không bằng chết. Nếu không phải vì phong thủy sư đó xuất hiện, chỉ cần 10 ngày nửa tháng nữa, Giang Phúc Hằng chắc chắn sẽ phải chết. Ông Hà, vậy bước tiếp theo phải làm thế nào? Có vẻ như chỉ một mình tôi thì không đối phó được tên tà tu đó, nhất định phải tìm thêm các sư huynh đệ giúp đỡ, cho tôi thêm 3 ngày. Tôi sẽ mời sư đệ của tôi đến hỗ trợ. Đầu tiên, phải xử lý phong thủy sư mà hắn đã mời đến. Nghe được cuộc trò chuyện của bọn chúng, tôi đã hoàn toàn chắc chắn, người này chính là phong thủy sư đã hại Giang Phúc Hằng. Ông Hà, tôi hy vọng ông ra tay sớm, tránh để đêm dài lắm mộng. Tôi không muốn chờ lâu hơn nữa, tôi còn có thể thêm cho ông 1 triệu nữa. Cho tôi 3 ngày. Tôi sẽ xử lý phong thủy sư mà Giang Phúc Hằng mời đến trước, sau đó những chuyện còn lại sẽ dễ dàng hơn. Được rồi, ông Hà, ông cứ làm việc của mình đi, chuyện này nhờ cả vào ông đấy. Nói xong, người đàn ông đó lái xe rời khỏi biệt thự. Tiểu Béo nói, chúng ta có theo hắn về không? Vậy còn cặp đôi kia thì sao? Cái đó phải hỏi ông chủ Giang, xem họ là ai, rồi hỏi ý ông ấy muốn xử lý thế nào. Trước khi làm rõ, chúng ta không nên manh động, tránh gây liên lụy nghiệp quả. Sau đó, chúng tôi lập tức đuổi theo, nhưng tôi bảo Tiểu Béo giữ khoảng cách với hắn, để tránh bị hắn phát hiện khí tức của chúng tôi. Nửa giờ sau, chúng tôi xuống xe, thấy hắn đi về phía một căn nhà nhỏ. Khi hắn vừa vào sân, Tiểu Béo liền lấy ra 2 chiếc búa, chuẩn bị đánh nhau với phong thủy sư tà ác kia. Cất búa vào đi. Tiểu Béo, không phải định xử lý hắn sao? Tìm được rồi, không động thủ à? Đừng quên tôi cũng là phong thủy sư, tôi sẽ bày trận pháp trước, lát nữa dụ hắn vào. Chỉ cần hắn bước vào sân, tôi sẽ lập tức kích hoạt trận pháp lấy mạng hắn. Thằng này chắc chắn đã kiếm không ít tiền bất chính, chúng ta không để lại cho hắn đồng nào, bắt hắn giao ra hết. Cậu đúng là cao tay, Tiểu Kiệt, như tôi đã nói, chuyện cướp của cướp, chúng ta chuyên nghiệp rồi, loại phong thủy sư chuyên giết người cướp của như hắn, đúng là thứ rác rưởi trong giới phong thủy. Sau đó, tôi dùng ngũ hành lệnh, nhanh chóng bày ra trận pháp thiên cương tuyệt sát, chỉ cần tên Zoria kia bước vào trận, sẽ bị trận gió giữ trong pháp trận xé toạc, còn bị lửa thiêu đốt. Tóm lại là không để hắn thoát. Lúc này, Tiểu Béo vừa đi nghe lén đã quay lại, Tiểu Kiệt, hình như hắn vừa gọi điện thoại, hẹn sư đệ hắn ra giúp xử lý chúng ta, hình như không chỉ có một sư đệ. Tôi thấy hắn gọi điện cho mấy người liền. Cậu nói nếu chúng ta xử lý hắn, liệu có gây ra rắc rối không? Khi chúng tôi đã tìm được, phong thủy sư đã ra tay với ông chủ Giang, tôi và Tiểu Béo theo dõi đến nơi ở của hắn. Sau đó, chúng tôi bày một trận pháp trong sân, nhưng lúc này, Tiểu Béo quay lại từ việc nghe lén và nói, Tiểu Kiệt, hình như hắn gọi điện thoại gọi người đến, còn khá nhiều sư huynh đệ, làm sao bây giờ? Lo cái quái gì chứ? Nếu họ dám gây chuyện với tôi sẽ xử lý cả lũ một lần, dù sao cũng chẳng phải thứ gì tốt đẹp. Nói xong, tôi nhặt một hòn đá từ dưới đất. Tiểu Béo, đây, làm một việc đi, đập vỡ kính nhà hắn cho tôi, chuyện này tôi thích làm lắm. Nói xong, viên đá đập thẳng vào cửa kính nhà hắn, rất nhanh, bên trong liền vọng ra tiếng chửi bới, đứa nào thiếu đạo đức làm chuyện này vậy hả? Ngay sau đó, hắn lao ra sân, thấy Tiểu Béo liền định lao tới, tôi trốn một bên, nhanh chóng niệm phép bấm tay, chỉ trong chốc lát, xương trắng lan tỏa từ bốn phía, nhốt hắn vào giữa trận pháp. Đến khi hắn nhận ra, muốn chạy về nhà thì đã muộn, hắn đi vòng quanh trận pháp vài lần, phát hiện không thể thoát ra được. Hắn hoảng sợ nói, này, anh bạn, có gì từ từ nói, anh thả tôi ra trước đã, được không? Tao nghe mày nói mà tao buồn cười quá, tao thả mày dã, mày dựa vào cái gì? Tối qua, mày phái quỷ khí đến đánh tao, sao không thấy mày nói chuyện tử tế? Tối nay, mày còn bày ra trận cự anh, suýt nữa thì giết được tao. Tao đến đây hôm nay, chính là để xử lý cái loại cặn bã như mày. Anh em, dù sao cũng là người trong giới phong thủy cả, anh cũng biết quy tắc rồi đấy, nhận tiền của người thì làm việc cho người, tôi chỉ làm việc cho khách hàng thôi, chuyện này đâu liên quan đến tôi.
Mày còn biết đến quy tắc á? Tao thấy mày chỉ biết quy tắc ăn tiền thôi đúng không? Mày quên mất quy tắc lớn nhất trong giới phong thủy rồi à? Quy tắc lớn nhất chính là không được dùng phong thủy để hại người. Tôi thấy hình như anh chẳng nhớ chút nào. Hôm nay tôi sẽ cho anh nhớ kỹ điều đó, để kiếp sau đầu thai làm người tử tế, đừng có làm mấy chuyện ác độc này nữa. Khi tôi còn đang nói, hắn đã lấy la bàn ra và bắt đầu bước chân theo phép thuật, định tìm cách phá trận thoát ra ngoài. Trong khi đó, hắn còn cố kéo dài thời gian, nói, anh bạn, tôi sai rồi, anh thả tôi ra trước đi, chúng ta từ từ nói chuyện, tôi bồi thường cho anh được không? Số tiền tôi kiếm được lần này, tôi đưa hết cho anh, được chứ? Thằng này cũng khôn đấy. Muốn dùng cách đó để kéo dài thời gian, tìm cách phá trận, nhưng trận pháp tôi bày bằng ngũ hành lệnh, sao dễ phá được thế? Nếu không, tôi đâu xứng làm đồ đệ của Phong Thủy Vương. Tôi liền tương kế tự kế, hỏi, lần này làm việc, anh kiếm được bao nhiêu? Khách hàng trả tôi 500.000. Tôi đưa hết cho anh, được chứ? Anh nói láo, vừa nãy vụ đàn bà kia còn nói sẽ thêm cho anh 1 triệu, chắc chắn trước đó đã trả nhiều hơn rồi. Nghe Tiểu Béo nói thế, hắn ta ngớ người ra, sắc mặt đầy kinh hãi, sao các người biết được? Anh vừa rời khỏi đó, chúng tôi đã bám theo ngay sau. Chúng tôi theo đến tận nhà khách hàng của anh không ngờ chứ, đúng không? Tôi biết sai rồi, lần này khách hàng trả tôi tổng cộng 3 triệu. Tôi đưa hết cho các anh thả tôi ra đi. 3 triệu mà muốn mua mạng mày á? Mày suýt nữa đã giết cả bọn tao, chừng đó là chưa đủ đâu. Vậy anh bạn, các anh muốn bao nhiêu đây? Có bao nhiêu thì tao lấy hết. Chỉ có con nít mới chọn đáp án, còn tao thì lấy tất cả, đừng có ép người quá đáng. Các anh là cướp phải không? Chuyên đi trấn lột hả? 500 vạn, được chưa? Tôi chỉ có thể đưa ngần ấy thôi. Sao? Còn muốn mặc cả với tôi à? Tôi bắt đầu mất kiên nhẫn rồi đấy. Tôi lập tức kết ấn, kích hoạt trận pháp một lần nữa. Lúc này, trong trận pháp bắt đầu xuất hiện sát khí, từng cơn gió mạnh thổi về phía hắn. Cơn gió này không xé toạc được cơ thể hắn, nhưng lại làm tan rã thần hồn, khiến hắn đau đớn đến tột cùng. Ngay sau đó, dưới đất hiện ra ánh sáng xanh lạnh lẽo, hắn la hét thảm thiết, tiếng kêu như heo bị chọc tiết. Chưa đầy 2 phút, hắn đã gào lên cầu xin tha thứ. Anh bạn, tôi sai rồi, tôi đưa hết cho anh, xin anh dừng lại đi. Tôi để gió và lửa tiếp tục thêm 1 phút nữa, đến khi hắn mặt tái nhợt, toàn thân đổ mồ hôi lạnh, lúc đó tôi mới ngừng. Đưa thẻ ngân hàng của anh đây. Thẻ ngân hàng của tôi ở trong phòng, anh phải thả tôi ra thì tôi mới lấy được. Không cần phiền anh, tôi tự đi lấy. Anh nói nó ở đâu đi? Ở dưới đệm giường tôi ngủ. Có một cái thẻ ở đó, toàn bộ tiền của tôi đều trong thẻ đó. Nghe vậy, Tiểu Béo lập tức chạy vào tìm kiếm, rất nhanh đã lấy được thẻ đây rồi. Mật khẩu là gì? Tôi nói mật khẩu, các anh không nuốt lời đấy chứ? Cứ yên tâm, nói mật khẩu ra, tôi sẽ thả anh phải thề độc thì tôi mới dám nói. Tôi, La Chỉ Văn, thề rằng chỉ cần anh nói mật khẩu, tôi chắc chắn sẽ thả anh ra, nếu không, trời đánh tôi, sét đánh liên tiếp 18 lần, người tu hành mà thề độc, nếu vi phạm, sẽ bị ứng nghiệm thật, nhưng tôi đâu phải là La Chỉ Văn đâu, bất đắc dĩ, hắn đành nói, mật khẩu là 6 số 8, trong thẻ này có hơn 20 triệu, đó là toàn bộ tiền tiết kiệm bao năm của tôi đưa hết cho các anh rồi, mở trận pháp thả tôi ra đi. Tuy nhiên, tôi đâu dễ tin lời tên này, muốn lừa tôi, không dễ đâu, thế nên tôi gọi Tiểu Béo, lái xe ra ngân hàng gần đây kiểm tra đi, nếu mật khẩu đúng, và trong thẻ thực sự có nhiều tiền như hắn nói, tôi sẽ thả hắn đi, nếu hắn dám lừa, thì chắc chắn sẽ chết rất thảm. Lúc này, tên Joria hoảng hốt, vội la lên, chờ đã, tôi vừa nhớ ra, mật khẩu là 335.662, chắc lần này anh không nhớ nhầm chứ? Không nhầm, lần này chắc chắn đúng rồi. Anh đi kiểm tra đi, lần này hắn chắc không dám lừa nữa. Tôi quay sang Tiểu Béo, về nhà thôi, để tên này hưởng thụ trong trận pháp đi. Khoan đã, không phải anh nói sẽ thả tôi sao? Anh vừa thề độc rồi cơ mà, sao lại nuốt lời? Người thề độc là La Chỉ Văn, liên quan gì đến tôi đâu có tên La Chỉ Văn. Nói xong, tôi lại kích hoạt trận pháp. Trong trận pháp, gió mạnh nổi lên, tiêu diệt mọi thứ. Sau đó, tiếng hét thảm thiết của hắn vang lên lần nữa. Thằng khốn, mày dám lừa tao? Tao làm ma cũng không tha cho mày. Tiếc quá, mày còn chẳng làm ma nổi đâu. Trận pháp này sẽ xóa sạch thần hồn của mày. Vậy nhé, chúng tao đi đây. Tạm biệt. Khoan đã. Các người biết tôi là ai không? Nếu các người giết tôi, cũng không sống yên đâu. Sư phụ và sư huynh đệ của tôi chắc chắn sẽ trả thù cho tôi. Lời này khiến tôi hứng thú. Sư phụ anh là ai? Nói thử xem nào. Sư phụ tôi là Thẩm Tu. Anh đã từng nghe qua phong thủy tứ đại phái chưa? Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã. Sư phụ tôi chính là Bắc Thẩm, người đứng đầu phái Huyền Không Phong Thủy. Tôi đã liên lạc với các sư huynh đệ của mình rồi, họ chắc chắn sẽ tra ra được thân phận của anh. Đến lúc đó, sư phụ tôi nhất định sẽ tìm anh báo thù và xử lý anh. Ha, hắn dám đe dọa tôi. Điều khiến tôi bất ngờ hơn là tên này lại là đệ tử của Bắc Thẩm. Hồi nhỏ, khi tôi gặp tai nạn tam kiếp, Thẩm Tu Viễn còn từng đến nhà tôi, muốn nhận tôi làm đệ tử. Khi đang nghĩ về chuyện đó, tôi không nói gì cả. Tên Joria nghĩ rằng tôi sợ hãi, liền thêm dầu vào lửa. Thằng nhóc, sợ rồi chứ? Còn không mau thả tôi ra, tôi thề với trời đất.
Nếu anh giết tôi, anh cũng không sống được, chỉ cần tôi chết, sư phụ tôi chắc chắn sẽ báo thù. Hừ, sợ bà nội anh chắc. Anh có biết tôi là ai không? Anh là ai thì cũng đâu mạnh hơn sư phụ tôi. Trước khi nói cho anh biết tôi là ai, tôi muốn hỏi anh một câu, chuyện anh dùng phong thủy để hại người, sư phụ anh có biết không? Tôi không tin, một người nổi tiếng như Thẩm Tu Viễn lại đào tạo ra một đệ tử như anh. Đừng hỏi nhiều, tôi chỉ hỏi anh có thả tôi hay không, dù sao đi nữa, chỉ cần tôi chết, sư phụ tôi chắc chắn sẽ trả thù anh. Tên dâu ria liền cố gắng đổi chủ đề. Rõ ràng, chuyện hắn dùng phong thủy để hại người, Thẩm Tu Viễn chắc chắn không biết. Dù gì thì Thẩm Tu Viễn cũng là một trong 4 bậc thầy phong thủy nổi tiếng nhất Hoa Hạ. Danh tiếng của những người này luôn rất tốt, chắc chắn họ không dung túng cho đệ tử làm những việc như vậy. Hoắc Bội Nhiên, hôm nay để tôi dạy anh một bài học. Anh chỉ biết về Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã, nhưng anh có từng nghe về phong thủy vương Lý Huyền Thông chưa? Tôi liền báo danh sư phụ mình. Hoắc Bội Nhiên kinh ngạc thốt lên, anh là truyền nhân của kỳ môn phong thủy, đệ tử của Lý Huyền Thông? Đúng vậy, giang hồ có câu, Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã cộng lại cũng không bằng một Lý Huyền Thông. Tôi chính là đệ tử của ông ấy, không phải vô giải mà là vô địch. Thảo nào tôi thua thảm đến thế. Không ngờ lại gặp phải cao thủ như anh thật sự là đệ tử của Lý Huyền Thông sao? Trước khi hắn nói hết câu, tôi đã lập tức ra tay. Ngay sau đó, trong trận pháp, cơn gió mạnh và sát khí càng dữ dội hơn. Chỉ vài phút sau, hắn hoàn toàn im lặng. Lúc này, tôi mới thu hồi ngũ hành lệnh và dừng trận pháp. Trận pháp biến mất theo. Khi tôi bước đến gần Hoắc Bội Nhiên, hắn đã chết, nhưng trên người hắn không hề có vết thương nào. Thần hồn đã bị gió mạnh xé nát, hoàn toàn hồn phi phách tán. Tôi và Tiểu Béo chẳng thèm quan tâm đến xác hắn, rồi lập tức rời khỏi nơi này. Rất nhanh, chúng tôi đã quay lại nhà ông chủ Giang. Ông chủ Giang, chúng tôi đã xử lý phong thủy sư hại gia đình ông, và cũng tìm ra kẻ đứng sau thuê hắn. Rốt cuộc là ai muốn hại tôi vậy? Là một người phụ nữ họ Trần, khoảng 35 đến 36 tuổi, còn có một người đàn ông lớn hơn cô ta một chút. Nghe tôi nói vậy, sắc mặt ông chủ Giang thay đổi liên tục, vừa hoang mang vừa khó tin. Là cô ta? Chẳng lẽ thực sự là cô ta sao? Cô ta là ai? Giữa ông và người phụ nữ đó có ân oán gì? Tôi thấy cô ta rất hận ông, không chỉ muốn gia đình ông tan cửa nát nhà, mà còn muốn ông chịu kết cục thê thảm, hành hạ ông 1 tháng, khiến ông sống không bằng chết. Ngô thiếu gia, người phụ nữ họ Trần mà anh nói, có lẽ chính là vợ cũ của tôi.